Cảm ơn ông. Hôm nay ông đã liều mạng cứu tôi. Tôi nhất định sẽ báo đáp. Ông có nguyện vọng gì cứ nói ra. Lâm mỗ không có yêu cầu gì khác. Trong nhà có phu nhân và một trai một gái. Nếu có thể, thay tôi bảo vệ họ. Tôi có thể khiến gia đình họ giàu có. Những thứ khác tôi không làm được. Chỉ cần 2 năm. Con gái tôi ngây thơ và kiêu ngạo. Nếu tập đoàn Lâm Thị giao cho nó, e rằng khó mà đảm đương được. Tôi giao tập đoàn Lâm Thị tất cả cổ phần mà tôi đang nắm giữ cho anh. Khi cần thiết thì hãy giúp đỡ nó một tay. Tôi sẽ vô cùng cảm kích. Được, tôi đồng ý với ông. Thần Tôn, tôi sẽ lập tức hủy bỏ khoản đầu tư vào nhà họ Lâm. Không được. Nếu như Lâm Tuyết Khả đã thề thốt muốn tự mình dựa vào bản thân. Được thôi. Vậy thì cho cô ta một cơ hội nhận rõ hiện thực. Vậy thì tiệc chào mừng Tử Vi thiên thần. Tử Vi đã theo ta nhiều năm như vậy. Mặt mũi của cô ấy ta vẫn phải giữ cho cô ấy. Việc lập lại Long Đằng bảng năm nay được định tại Trúc Thành để phòng ngừa biến cố. Còn nữa, thân phận của ta vẫn phải giữ bí mật. Rõ. Nhưng mà chuyện ngài bị đuổi khỏi nhà họ Lâm e rằng không thể giấu được nữa. Trúc Thành là một nơi lấy thân phận để phân biệt tôn ti trật tự. Một tên con rể vô dụng sẽ gây ra không ít rắc rối. The film was translated and narrated by M Media. Tối hôm qua, đại tiểu thư đã điều tra ra người cứu cô tối hôm qua rồi. Cô xem. Tên con rể ở rể. Đúng vậy, nghe nói Diệp Thanh này vốn dĩ ở nhà họ Lâm, mặt dày may dạn, ăn bám làm con rể ở rể. Nhưng hôm nay Lâm tổng đích thân đăng tin tức nói hai người đã đoạn tuyệt quan hệ. Thật sao? Tốt quá rồi. Bất kể giá nào, giúp ta tìm ra hắn. Đại tiểu thư, cô lại tùy hứng rồi. Người này nhìn là biết không phải người của gia đình đàng hoàng gì. Hơn nữa, hắn còn là một tên con rể vô dụng bị đuổi. Cho dù cô muốn cảm ơn hắn, cứ cho hắn chút tiền rồi đuổi đi là được. Cô thật sự nghĩ hắn là tài xế lái xe sao? Có thể đưa ta không chút tổn hại nào rời khỏi tay Hà Khải Siêu. Cùng lắm chỉ chứng tỏ hắn có thân thủ phi phàm. Nhưng sau đó Hà Khải Siêu cứ như thể bốc hơi khỏi Trúc Thành vậy. Chú hai của hắn, Hà Hải Bình, cũng coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Cô nghĩ người có thể khiến Hà Hải Bình nuốt cục tức này sẽ có thân phận bình thường sao? Nhưng Hà Hải Bình chẳng phải là người của Long Đằng Điện sao? Đại tiểu thư, cô hỏi nhiều làm gì? Mau đi tìm người đi. Bảo Tử Vi giữ thái độ khiêm tốn một chút. Tiệc xong thì nghe theo sự sắp xếp của ta. Diệp Thanh, may mà chị tôi có tầm nhìn xa trông rộng, bảo tôi đi theo anh. Không ngờ anh thật sự đến phá đám thật. Nói cứ như thể đó là địa bàn của chị anh vậy. Vô vị. Chị tôi đến tham dự bữa tiệc quan trọng như vậy, anh chỉ đến để gây rối thôi. Không được vào. Buông ta ra. Anh đừng hòng. Là anh tự chuốc lấy. Lâm Hạo, chị. Diệp Thanh, việc đuổi anh ra khỏi nhà họ Lâm là quyết định của tôi. Nếu anh có oán hận thì cứ trút lên tôi đây. Chị. Em đã tốt bụng hỏi hắn 2 ngày nay sống thế nào. Tên khốn này lại xông lên đánh em. Trước đây tôi sao không phát hiện ra. Cậu lại giỏi giả vờ như vậy chứ. Tôi đồ vong ơn bội nghĩa nhà anh. Diệp Thanh, nhà họ Lâm chúng tôi cho anh ăn uống miễn phí, nuôi anh 2 năm. Anh không biết ơn thì thôi, còn dám đánh con trai tôi giữa phố. Anh rõ ràng là con trai ngoan của bà, ra tay trước. Tôi chỉ là tự vệ thôi. Hắn ta còn dám đánh cả mẹ. Nhà họ Lâm chúng ta sao lại nuôi một tên điên cắn lung tung thế này chứ? Bất hạnh cho gia đình quá. Diệp Thanh, anh quá đáng rồi đấy.
Mau xin lỗi mẹ tôi và em trai tôi đi, xin lỗi mau. Tôi không hề động vào bà ta. Rõ ràng là bà ta đang giả vờ mà, cô không nhìn thấy sao? Anh còn muốn ngụy biện sao? Chẳng phải vì tôi muốn ly hôn với anh. Sau này anh không thể ăn của tôi, uống của tôi, dựa vào tôi nuôi nữa, nên anh muốn trả thù gia đình tôi đúng không? Diệp Thanh, 2 năm rồi. Anh vẫn vô dụng như vậy. Cũng đúng. Chỉ cần là chuyện trong nhà các người mãi mãi không phân biệt đúng sai mà đổ lỗi cho tôi trước. Lâm Tuyết Khả, khi nào cô mới có thể dành cho tôi một chút xíu tin tưởng? Tin tưởng sao? Anh không xứng. Tôi không xứng sao? Là tôi 2 năm nay quá ngây thơ rồi. Tôi thấy người ngây thơ thật sự phải là Tuyết Khả mới đúng chứ. Lý thiếu gia, đây là ý gì? Tuyết Khả, em đừng quên, đây là đâu? Cũng đừng quên, tối nay chúng ta đến đây để làm gì? Đây là khách sạn Hãn Hải, là tài sản của Long Đằng Điện. Mà tối nay lại là tiệc chào mừng Tử Vi Thiên Thần đến Trúc Thành. Toàn bộ gia tộc quý tộc và danh gia vọng tộc của Trúc Thành đều sẽ tề tựu tại đây. Tuyết Khả, lần này là lần em xuất hiện trong giới thượng lưu. Em chỉ cần nắm bắt cơ hội này thì lo gì tập đoàn Lâm Thị không thể niêm yết chứ. Còn Diệp Thanh chỉ là một tên con rể bị ruồng bỏ, bị đuổi ra khỏi nhà, lại xuất hiện ở đây. Em không thấy có gì đó kỳ lạ sao? Chị, hắn ta ôm hận trong lòng với chị, chắc chắn là đến để trả thù. Đồ vong ơn bội nghĩa nhà anh. Anh theo dõi Tuyết Khả, theo dõi đến tận đây hả? Tôi nói cho anh biết, hôm nay là cơ hội tốt nhất để Tuyết Khả mở rộng các mối quan hệ. Anh mà dám phá hỏng chuyện tốt của chúng tôi, coi chừng tôi lấy da của anh ra đấy. Ai nói với bà tôi là theo dõi các người đến đây? Chẳng lẽ anh được mời đến sao? Đây là tiệc chào mừng của Tử Vi Thiên Thần. Đúng vậy, khó từ chối thịnh tình, không thể từ chối được. Rốt cuộc là anh ở bên ngoài đã học được cái bản lĩnh đáng xấu hổ này từ ai vậy? Anh hãy nhìn lại bản thân mình đi, không cảm thấy mình cực kỳ nực cười sao? Nực cười hả? Tôi chỉ thấy những kẻ thiển cận, có mắt không tròng mới đáng nực cười. Diệp Thanh, cùng là đàn ông, tôi còn cảm thấy xấu hổ thay cho anh. Cho dù anh có một nửa năng lực và khí phách của Lý thiếu gia, tôi cũng sẽ không coi thường anh. Sớm biết thì nói nhảm với hắn làm gì. Bảo người đánh thằng này ra ngoài, xem hắn có dám ngông cuồng không, động thủ với tôi. E rằng ngay cả Tử Vi Thiên Thần của các người cũng không dám động đến một ngón tay của tôi. Anh còn không mau im miệng cho tôi. Tôi cảnh cáo anh, Diệp Thanh, bây giờ anh và nhà họ Lâm không có chút quan hệ nào. Anh tốt nhất nên nhận rõ vị trí của mình. Anh tự mình nói sai, tự rước họa vào thân thì tôi không quản, nhưng nếu anh liên lụy đến nhà họ Lâm, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho anh. Vội vàng muốn phủi sạch quan hệ với tôi như vậy, cô chắc chắn sẽ không hối hận sao? Hối hận sao? Tôi hối hận đã không nhìn rõ sớm hơn bản chất vô dụng của anh, để anh đến bây giờ vẫn còn mượn danh nghĩa của tôi ở bên ngoài làm càn. Nhà họ Lâm cũng chẳng có gì to tát, tôi cũng không cần mượn thế lực của người khác. Dù sao tôi chịu đến dự đã là rất nể mặt Tử Vi rồi. Được rồi, Diệp Thanh, nếu anh nói anh được mời, khó mà từ chối sự nhiệt tình. Vậy còn chờ gì nữa? Mau cho chúng tôi xem thân phận cao quý của anh. Có bao nhiêu người chào đón anh, được không? Đi nào. Gia tộc hàng đầu, các thế lực. Anh nghĩ tôi sẽ để vào mắt sao? Anh điên rồi. Lâm Hạo, mau đưa hắn đi. Chỉ là một tên con rể ở rể cũng dám nói lời ngông cuồng. Các vị có mặt ở đây đều là những người ngưỡng mộ Tử Vi Thiên Thần và Long Đằng Điện đứng sau người, mới dành thời gian đến đây cung kính chờ đợi. Anh lại là kẻ chuột nhất từ đâu chui ra? Còn không mau đuổi hắn ra ngoài cho tôi. Nếu tôi là một kẻ vô danh tiểu tốt, xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng, thì tất cả các vị có mặt ở đây đều phải quỳ xuống. Anh Tuyết Khả, vị này là người có thâm niên ở Trúc Thành, là trưởng bối gia tộc lâu đời nhất, Điền lão gia. Phàm là người có địa vị cao đều phải nể mặt ông ấy vài phần. Nếu chọc giận ông ấy thì anh xong đời rồi. Nhà họ Điền của ta đứng vững ở Trúc Thành,
danh tiếng lưu truyền mấy chục năm, tất nhiên đã cao quý hơn cái mạng hèn của anh. Tôi bảo anh quỳ xuống thì anh không được đứng dậy. Nhà họ Điền ở Trúc Thành, tổ tiên khởi nghiệp từ ngành sản xuất. Những năm đầu còn nhận được sự hỗ trợ của Long Đằng Điện, quả thực đã từng huy hoàng vài năm. Nhà họ Điền của ta ở Trúc Thành huy hoàng, ai mà không biết. Coi như thằng nhóc anh cũng có chút kiến thức. Đáng tiếc hậu nhân tham lam vô độ, không giỏi kinh doanh, không những phá sản hết gia sản, mà còn hãm hại hàng vạn người dân trong nhà máy, khiến họ tan cửa nát nhà. Nói bậy nói bạ, đám hèn hạ đó tất nhiên là nên làm nô lệ cho những gia tộc thượng đẳng như chúng tôi. Người như ngươi cũng xứng tự xưng là gia tộc lớn sao? Cũng xứng được người khác ngưỡng mộ kính trọng sao? Nực cười. Anh là cái thá gì chứ? Ở đây có phần cho anh nói sao? Sao vậy? Sợ rồi hả? Thằng nhóc có bản lĩnh thì xưng danh đi. Kẻ nào dám công khai đối đầu với nhà họ Điền của chúng tôi, hậu quả e rằng anh không gánh nổi đâu. Thằng nhóc, ngươi có ân oán gì với nhà họ Lâm, ta không quản được. Nhưng hôm nay ngươi quá ngông cuồng, quả thực không coi ai ra gì. Nếu ta không nghiêm trị ngươi, e rằng sau này thần sứ Hà Hải Bình biết chuyện này, lại trách ta mềm lòng. Lại đây, bắt hắn lại cho ta, để mặc loại tiểu nhân như ngươi làm ra vẻ oai phong. Thần sứ Hà Hải Bình này quả thực đã hồ đồ rồi. Ngươi dám nói như vậy? Chúng ta vẫn nên nghe kỹ xem sao. Diệp Thanh, tôi thấy anh thật sự điên rồi. Anh đắc tội với Điền lão gia, nhiều nhất là bị đuổi khỏi Trúc Thành, chịu chút khổ sở về thể xác. Thế mà anh lại dám đối với Hà tiên sinh nói lời bất kính. Tôi thấy anh thật sự sắp mất mạng đến nơi rồi. Tuyết Khả, lại đây mau, tránh xa hắn ra một chút. Vô pháp vô thiên, Hà tiên sinh chính là người của Long Đằng Điện, được thần tôn phong thần sứ Trúc Thành. Dưới một người trên vạn người, ngươi lại khinh thường ngài ấy như vậy, quả thực là không coi các thế gia Trúc Thành chúng ta ra gì. Ngươi quả thực không xứng lọt vào mắt ta. Nhưng ta cũng không phải nhắm vào ngươi, ta đang nói tất cả những người có mặt ở đây, bao gồm cả nhà họ Điền, đều không xứng. Chư vị hãy làm chứng cho ta. Người này kiêu ngạo đến cực điểm. Hôm nay ta muốn đi đầu, vì thần sứ mà trừ khử tên bại hoại này. Lần này xong đời rồi. Tuyết Khả, Diệp Thanh này đã chọc giận mọi người rồi. Lúc này em còn chờ gì nữa? Thời cơ tốt nhất, mau chóng bày tỏ thái độ đi. Nhà họ Lâm ở Trúc Thành kính xin Điền lão gia trừng trị Diệp Thanh. Người đâu? Hôm nay ta muốn cho thằng nhóc này không thể bước ra khỏi cánh cửa này. Ai dám động vào người của Hàn Mộng Nhu ta? Lại gặp mặt rồi, Diệp Thanh. Đây không phải là người phụ nữ đêm đó sao? Hàn Mộng Nhu, vị tiểu thư này chắc hẳn không có trong danh sách khách mời phải không? Người đâu? Mời cô ta ra ngoài. Đừng làm chậm trễ việc chúng ta xử lý chính sự với thân phận đại tiểu thư nhà họ Hàn ở Kinh Bắc của ta. Đừng nói là yến tiệc chào mừng của Tử Vi Thiên Thần, cho dù vị kia của Long Đằng Điện có mặt ở đây cũng phải nể mặt ta vài phần chứ. Nhà họ Hàn ở Kinh Bắc sao? Đó là người phó tá Long Đằng Thần Tôn, gia tộc lớn đã lập ra Long Đằng bảng. Gia chủ nhà họ Hàn càng là người quản lý tất cả thế lực trên các vùng đất và biển, thậm chí còn có thể trực tiếp diện kiến Long Đằng Thần Tôn. Tiểu thư nhà tôi 2 tháng trước đã bí mật đến Trúc Thành, giúp đỡ những người nghèo khó ở tầng lớp thấp, vốn không muốn dùng thân phận để áp bức người khác, trái với gia phong nhà họ Hàn. Nhưng hôm nay nhìn khí thế của các vị quan đây, ai nấy đều ỷ mạnh hiếp yếu, vì theo đuổi quyền quý không tiếp tùy tiện đàn áp, xử lý một người tay không tấc sắt, dân thường yếu đuối. Thật sự khiến tôi được xem một màn kịch hay. Không phải yếu đuối thì có chút. Diệp Thanh, anh đừng sợ, có tôi ở đây không ai có thể ức hiếp anh được. Hàn đại tiểu thư không phân biệt phải trái, vừa đến đã đổ oan cho chúng tôi. Xin thứ lỗi, chúng tôi cũng không thể chấp nhận. Tuy Điền mỗ không rõ cô và cái tên con rể bị ruồng bỏ vừa bị đuổi khỏi nhà này có quan hệ gì, nhưng chuyện ở Trúc Thành của chúng tôi e rằng ngay cả gia chủ nhà họ Hàn cũng không tiện nhúng tay vào, phải không? Đúng vậy. Đồ vô liêm sỉ. Ngươi cứ đợi đấy, ta sẽ bẩm báo Tử Vi Thiên Thần, ta sẽ khiến cả nhà ngươi mất mạng không có chỗ chôn. Hay là thế này, không cần ngươi phải bận tâm nhiều lời, cứ để ta nói với Tử Vi Thiên Thần.
Thần sứ tử vi của Long Đằng Điện lập tức xuất hiện trước mặt ta. Thần tôn đã ẩn mình 2 năm, bây giờ ra tay. Chắc chắn là Trúc Thành đã đến thời điểm quan trọng, cần phải được chỉnh đốn. Trúc Thành nằm ở Trung Nguyên, địa thế phức tạp chằng chịt. Phía trên có những người tự xưng là bậc tiền bối, tứ đại gia tộc Điền, Hứa, Triệu, Ngô. Phía dưới những năm gần đây, nhà họ Lý đang phát triển như trẻ tre. Thần tôn đã âm thầm điều tra 2 năm, e rằng cũng khó mà thâm nhập sâu vào đó. Đúng vậy, Trúc Thành mà trước đây chúng ta luôn bỏ qua, không ngờ lại phản tác dụng, ngược lại còn tiếp tay cho các thế lực bản địa của Trúc Thành. Ta luôn muốn tóm gọn tất cả bọn chúng. Bọn chúng những năm qua cấu kết với nhau như rắn chuột cùng một ổ, thật sự rất khó lai chuyển. Cái nhà họ Điền nhỏ bé cũng dám khiêu khích thần tôn. Chạy nhanh lên, trong vòng 3 phút phải đến hội trường. Được. Bữa tiệc chào mừng Tử Vi Thiên Thần, cung nghênh Tử Vi Thiên Thần. Hà thần sứ, cung nghênh Tử Vi Thiên Thần giáng lâm Trúc Thành. Thiên thần và thần sứ đã bôn ba mệt nhọc suốt đường. Điền Mộ có dám gây rối trên địa bàn của ta. Các ngươi thật to gan. Thần tiên sinh, chúng tôi đến muộn rồi. Đến đúng lúc lắm, đang đợi ngươi chủ trì công đạo đây. Thiên thần, ngài nhầm rồi phải không? Thằng nhóc này là con rể ở rể của nhà họ Lâm, một tên phế vật, là trai bao sống nhờ quyến rũ phụ nữ. Hôm nay không những tự ý xông vào yến tiệc của ngài, gây náo loạn một trận, còn dám mở lời sỉ nhục, hạ thấp ngài và thần sứ. Tôi đang định thay ngài xử lý hắn, để khỏi khiến ngài tức giận. Ngươi chính là gia chủ nhà họ Điền sao? Vậy thì ta phải cảm ơn ngươi thật tốt. Không giấu gì thiên thần, nhà họ Điền của tôi cũng từng là đại gia tộc có tên trên Long Đằng bảng. Chúng ta có thể nói là đồng lưu đó. Chuyện nhỏ này không đáng nhắc đến. Vậy theo lời ngươi nói, nên xử lý Diệp Thanh thế nào đây? Ít nhất phải dập đầu cầu xin tha thứ trước mặt mỗi vị đang ngồi đây, rồi tự phế 2 tay 2 chân để thể hiện sự sám hối, đuổi ra khỏi Trúc Thành để răn đe kẻ khác. Được. Vậy ngươi còn không mau chóng dập đầu? Ngài nói gì cơ? Tôi sao? Không phải vừa nãy chính ngươi nói sao? Trước tiên dập đầu, rồi phế tay phế chân, trục xuất khỏi Trúc Thành. Tôi nói đó là Diệp Thanh đối đầu với Diệp tiên sinh, chính là đối đầu với toàn bộ Long Đằng Điện. Ai dám không phục? Diệp Thanh, hắn ta từ khi nào lại có quan hệ với Long Đằng Điện vậy? Hà tiên sinh, rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Ngài chính là của Trúc Thành chúng tôi, thần bảo hộ mà. Mau khuyên nhủ Tử Vi Thiên Thần đi. Thần bảo hộ sao? Hà Hải Bình là do Long Đằng Điện đích thân phong, là thần bảo hộ của bách tính Trúc Thành, không phải thần bảo hộ của các ngươi. Hà Hải Bình, đây chính là Trúc Thành mà ngươi đã tận tâm nhiều năm cai trị sao? Tiên sinh dạy phải. Chuyện này giao cho Hà mỗ xử lý. Hà mỗ nguyện bù đắp phần nào. Nhà họ Điền Trúc Thành bức ép mọi người để mưu cầu lợi ích bằng cách bắt làm việc quá sức, dựa vào thế lực ức hiếp mọi người, gây rối trật tự xã hội nhiều năm. Kể từ hôm nay sẽ thu hồi tài sản đã đổ vào đó, tịch thu toàn bộ tài sản của nhà họ Điền, trục xuất gia chủ ra khỏi thành. Bất cứ ai có ý kiến phản đối đều là kẻ thù của Long Đằng Điện. Hà tiên sinh, ngài không thể làm như vậy. Tôi sai rồi, tôi có thể xin lỗi Diệp tiên sinh. Xin ngài tha cho tôi. Nhà họ Điền đã đến hồi kết rồi. Hà tiên sinh, Hà tiên sinh, xin ngài tha cho tôi. Xin ngài tha cho tôi. Diệp Thanh, đều là Diệp Thanh. Lý thiếu gia, anh đang nói gì vậy? Đều là Diệp Thanh. Thiên thần, ngài chắc chắn đã bị tên nhóc này dùng thủ đoạn gì đó mê hoặc rồi. Ngài và Hà tiên sinh đều bị hắn lừa rồi. Hắn ta chính là một tên lừa đảo từ đầu đến cuối, và giỏi nhất là quyến rũ. To gan. Tôi không nói ngài. Xúc phạm Diệp tiên sinh, hậu quả sẽ nghiêm trọng hơn. Diệp Thanh, rốt cuộc anh và Long Đằng Điện có quan hệ gì? Ngươi và ta lại có quan hệ gì? Ta dựa vào đâu mà phải trả lời ngươi? Nếu anh thật sự dựa vào chính mình mà có được sự tôn trọng và quyền thế này, tại sao lại giấu giếm đến tận bây giờ? Để tôi ở tập đoàn Lâm Thị đơn độc chiến đấu 2 năm mà không chịu ra tay giúp đỡ. Ta giấu giếm thân phận là vì
Những năm qua, sự hỗ trợ của ta dành cho tập đoàn Lâm Thị chưa từng bị gián đoạn. Mỗi đơn hàng của tập đoàn Lâm Thị, mỗi khoản đầu tư đều là ta âm thầm giúp đỡ. Những lời nói dối vụng về này anh bảo tôi làm sao tin được. Nhưng nếu anh dựa vào những thủ đoạn không thể công khai mới leo lên được Long Đằng Điện thì quả thật không liên quan gì đến tôi. Tôi chỉ thấy ghê tởm khi đã nuôi dưỡng một người đàn ông như vậy suốt 2 năm trời. Ai cho ngươi cái gan mà nói chuyện với hắn như vậy? Ngươi có biết hắn là Long? Ngươi không xứng đứng nói chuyện với Diệp tiên sinh. Quỳ xuống. Diệp tiên sinh. Tử Vi, ta nghe Lý thiếu gia nói ngươi có quan hệ mật thiết với nhà họ Lý, muốn đề cử nhà họ Lý vào Long Đằng bảng. Có chuyện này không? Chuyện lập lại Long Đằng bảng, ngoài thần tôn đại nhân của chúng ta ra, những người khác tuyệt đối không được tham gia. Còn về cái nhà họ Lý gì đó, ta chưa từng nghe nói đến. Thật sự quá không biết tự lượng sức mình. Lý thiếu gia, anh, người tốt nhất nên cầu nguyện có thể được Diệp tiên sinh tha thứ, nếu không sẽ ảnh hưởng đến cả gia tộc ngươi, khó mà đứng vững ở Trúc Thành. Diệp tiên sinh, người này nên xử lý thế nào? Nếu như hắn đã thể độc, muốn cùng nhà họ Điền đứng chung chiến tuyến, vậy thì Diệp Thanh, tôi không quan tâm anh dùng thủ đoạn hèn hạ gì để Tử Vi Thiên Thần nghe lời anh. Tôi khuyên anh đừng quá kiêu ngạo, nên tha người thì hãy tha. Lý thiếu gia cũng bị hoàn cảnh ép buộc. Lâm Tuyết Khả này thật sự có tiêu chuẩn kép. Vừa nãy khi Lý Bằng bắt nạt người khác, cô ta đâu có lòng tốt như vậy. Lâm tiểu thư, có ý này là vì Diệp Thanh đã bám víu được Tử Vi Thiên Thần rồi sao? Tử Vi Thiên Thần đứng về phía chính nghĩa, không hiểu thì đừng nói bậy. Đúng vậy, ta sẽ không tha cho ai cả. Ta có cái vốn để kiêu ngạo, còn hắn thì không. Diệp Thanh, hôm nay anh tạm thời đắc thế, vậy anh chưa từng nghĩ đến sau này anh cũng sẽ có một ngày bị vứt bỏ sao? Nhà họ Điền, nhà họ Lý, cơ nghiệp trăm năm sừng sững không đổ, sau này muốn báo thù anh chỉ là chuyện trong vài phút thôi. Cứ để bọn họ thử xem, dám khiêu chiến với Long Đằng Điện sẽ có kết cục thế nào. Ngươi không phải muốn cứu hắn sao? Được, ta cho ngươi một lựa chọn. Một là nhà họ Lý diệt vong. 2 năm nay, sự hỗ trợ thầm lặng của ta dành cho Lâm Thị sẽ được tiếp tục. 2 là ngươi và ta đoạn tuyệt quan hệ. Sau này, cứ dựa vào cái gọi là có thể cùng ngươi Lý Bằng kề vai mà chiến đấu, đưa Lâm Thị của ngươi lên đến đỉnh cao. Ta cho ngươi chọn. Diệp Thanh, anh đợi tôi với. Lâm tiểu thư, cô có gì thì nói nhanh đi. Trai đơn gái trước, để người khác nhìn thấy thì không hay đâu. Có gì mà không hay chứ? Dù sao thì thân thể của tiểu thư đây sớm đã bị anh nhìn thấu rồi. Lời này không thể nói bừa được đâu. Cô là một tiểu thư khuê các mà, có gì mà không thể nói chứ? Dù sao thì chúng ta sắp kết hôn rồi mà. Ai gả cho ai chứ? Tôi đính hôn với anh đó. Đừng tưởng tôi không biết nhé. Anh đã ly hôn rồi. Ai nói với cô là tôi đã ly hôn thì phải kết hôn với cô chứ? Hồi đó cứu cô là tôi vì lòng nhân đạo. Vừa nãy cô vì tôi mà tranh cãi với các thế gia đó, vậy chúng ta huề nhau rồi. Tôi đó là nói thẳng vì chính nghĩa đấy chứ. Sớm đã thấy cái đám lão già giả tạo đó chướng mắt rồi, dám nói anh là trai bao. Tôi đúng là chàng rể ở rể của nhà họ Lâm. Họ nói cũng không sai. Nếu anh thật sự muốn dựa dẫm vào phụ nữ, vừa nãy đã thuận thế ôm chặt lấy tôi, chỗ dựa vững chắc của nhà họ Hàn ở Kinh Bắc rồi. Đừng tưởng tôi không biết. Mặc dù tôi không biết anh có thân phận gì, nhưng đã có ý che giấu, vậy tôi cũng không ép anh nữa. Cô gái này đúng là tinh quái, chẳng giống chút nào với ông bố già cố chấp của cô. Anh quen bố tôi hả? Hàn gia Trung tiên sinh ở Kinh Bắc, ai mà không biết chứ. Đại tiểu thư, xe đến rồi. Đi thôi, vị hôn phu. Đi đâu vậy? Gặp phụ huynh, bàn chuyện hôn sự. Hai người đang làm gì vậy? Chúng tôi đang làm gì? Có liên quan gì đến cô? Tôi là vợ cũ của anh ấy. Cô cũng biết cô là vợ cũ sao? Cô... Tôi thật sự đã đánh giá thấp anh rồi, Diệp Thanh.
Bề ngoài thì yếu đuối vô dụng. Phải dựa vào 3.000 tệ tôi đưa hàng tháng mới có cơm ăn. Sau lưng lại câu dẫn hết chỗ dựa này đến chỗ dựa khác để họ xông pha vì anh. Thật sự khiến tôi cảm thấy ghê tởm. Anh thật là Lâm Tuyết Khả. Từ đầu đến cuối cô có từng hỏi tôi sự thật không? Lý Bằng khiêu khích cô vài câu, cô đã tin lời quỷ quái của hắn ta, đặt tình cảm của chúng ta vào vị trí bẩn thỉu nhất, đê tiện nhất. Bây giờ tôi tin rồi. Có lẽ chúng ta từ trước đến nay chưa từng thực sự hiểu rõ về nhau. Phải là tôi không đủ hiểu anh. Tôi chỉ thấy được sự yếu đuối vô dụng của anh, những lời nói dối chồng chất, mà không thấy được nội tâm hư vinh tột độ và thủ đoạn ghê tởm của anh. Diệp Thanh, trước đây tôi chỉ nghĩ anh là một người đàn ông vô dụng. Bây giờ tôi thấy anh thậm chí còn không đáng mặt đàn ông. Cô muốn nói gì thì nói. Tôi không có gì để nói. Anh buông tôi ra. Lâm tiểu thư, tôi đã nhịn cô lâu lắm rồi. 2 năm làm vợ chồng, cô thản nhiên hưởng thụ việc Diệp Thanh thay cô lo toan việc nhà, làm trâu làm ngựa vì cô, nhưng lại chê bai anh ta không cầu tiến, không thể che mưa chắn gió cho cô. Bản tính của cô kêu lách cách, đến nỗi cả Trúc Thành đều nghe thấy rồi. Tôi ra ngoài kiếm tiền nuôi anh ta, đó là việc anh ta nên làm. Cho nên Diệp Thanh, anh ta không hề có lời oán trách nào. Đổi lại chính là sự đê tiện, nghi ngờ và bắt nạt của cô. Trong lòng cô rõ ràng biết, cô không có bất kỳ bằng chứng nào chứng minh Diệp Thanh đã làm chuyện gì có lỗi với cô. Nhưng cô lại không thể chấp nhận được sự thật rằng năng lực thực sự của anh ấy vượt xa cô, nên mới nghĩ ra cách này để hạ thấp và sỉ nhục anh ta. Tôi nói không sai chứ? Lâm tiểu thư, cô nói bậy. Nếu không phải anh ta đã dùng thủ đoạn đê hèn thì Tử Vi Thiên Thần làm sao có thể nghe lời anh ta. Còn cô nữa, anh ta chẳng qua chỉ là một chàng rể bị đuổi ra khỏi nhà. Cô dựa vào đâu mà bảo vệ anh ta như vậy? Bởi vì cho dù anh ta là một tài xế lái xe hèn mọn, anh ta cũng chưa bao giờ cúi đầu trước số phận bất công hay tỏ ra yếu đuối. Còn cô và đám người bên trong đó, ai nấy đều tự xưng là thiên tài kinh doanh của giới thượng lưu, coi thường công bằng và chính nghĩa, giả tạo điều hành thế giới của mình theo một bộ quy tắc tiêu chuẩn. Các người giống như những kẻ đeo mặt nạ, những chú hề đang cuồng loạn, thật đáng ghê tởm. Nhưng Diệp Thanh thì khác. Anh ta rõ ràng đang ở trung tâm của cơn bão, nhưng vẫn kiên trì giữ vững chính nghĩa và công bằng trong lòng mình. Anh ta chưa bao giờ bận tâm đến thân phận cao thấp của mình, chỉ quan tâm liệu có hổ thẹn với lương tâm hay không. Lâm tiểu thư, tất cả những gì cô vừa nói tôi đều không đồng tình. Nhưng chỉ có một câu, cô thực sự chưa bao giờ hiểu về anh ta. Các người, đủ rồi. Anh dám quát tôi sao? Lâm Tuyết Khả, 2 năm trước vì di chúc của cha cô, chúng ta đã bị động kết thành vợ chồng. Bây giờ cô muốn tôi rời khỏi nhà họ Lâm. Được, tôi đồng ý với cô. Nhưng dù cô có tin hay không, sự giúp đỡ của tôi đối với tập đoàn Lâm Thị lớn hơn nhiều so với những gì cô tưởng tượng. Nếu cô không hối hận, được thôi. Từ nay về sau, tôi sẽ chính thức ngừng tất cả sự giúp đỡ đối với tập đoàn Lâm Thị. Sau này cô có thể tự mình gánh vác nhà họ Lâm rồi. Rót nước rửa chân, giặt giũ nấu cơm cho tôi cũng coi như anh giúp đỡ sao? Sau này không có cái của nợ như anh, tôi Lâm Tuyết Khả sẽ không còn bất kỳ trở ngại nào, chỉ có thể thăng tiến vùn vụt. Còn anh, chúc hai người trăm năm hạnh phúc. Hôm nay mời các vị cấp cao và các cổ đông đến đây là để công bố một chuyện. Do Lý Bằng tiên sinh đại diện, tập đoàn Bằng Phi quyết định đầu tư vào tập đoàn Lâm Thị của chúng ta. Đầu tư sao? Anh nói điều này không thể nào đâu. E rằng trong đó có gian trá. Sổ sách của Lâm Thị đã thâm hụt hàng chục triệu. Tôi thấy cho dù tập đoàn Bằng Phi ra tay cứu giúp cũng chẳng ích gì. Đúng vậy, phải đó. Đây là thương trường, không phải tình trường của Lâm đại tiểu thư cô. Các người. Được rồi các vị, đừng kích động như vậy. Tôi Lý Bằng nói có thể cứu thì nhất định có thể cứu. Được, tôi tin tưởng Lý Bằng tiên sinh. Mẹ. Đúng vậy, các vị. Vấn đề của tập đoàn Lâm Thị này quả thực rất khó giải quyết. Nhưng tập đoàn Bằng Phi của chúng tôi rất coi trọng Tuyết Khả, đương nhiên rồi. Cũng rất coi trọng tập đoàn Lâm Thị. Cho nên, vào thời điểm nguy cấp sinh tử của tập đoàn, tôi quyết định ra tay giúp đỡ, giúp mọi người cùng nhau cải tử hoàn sinh.
Cho nên tôi quyết định đầu tư 1 tỷ. 1 tỷ sao? Lần này được cứu rồi. Tốt quá rồi, có hy vọng rồi. Tập đoàn Bằng Phi là của Trúc Thành chúng ta, thương hiệu lớn có quyền có thế, có họ làm chỗ dựa. Còn lo tập đoàn Lâm Thị của chúng ta không có sự phát triển tốt sao? Tôi ủng hộ. Được. Được rồi. Các vị, ngoài ra tôi còn một chuyện muốn công bố. Tuyết Khả, 1 tỷ này tôi chỉ đầu tư, không cần cổ phần. Không cần cổ phần sao? Lý thiếu gia nghĩ gì vậy? Tuyết Khả thật sự cảm thấy hổ thẹn khi nhận đó. Lý Bằng, anh không phải nói là... Tuyết Khả, tôi hy vọng tình cảm của chúng ta không pha lẫn một chút tạp chất nào. Như vậy em sẽ không còn nghi ngờ tấm lòng chân thành của tôi dành cho em nữa chứ. Tiểu Lý tổng, tình huống khẩn cấp, khoản đầu tư phải bị gián đoạn. Cậu đến làm gì? Ra ngoài. Tiểu Lý tổng, tôi biết anh vì Lâm tiểu thư có thể lấy tim gan ra, nhưng anh làm thế này thì làm sao giải thích với Lý tổng đây? Lời anh nói là có ý gì? Lý tổng nhà chúng tôi vốn dĩ không coi trọng tập đoàn Lâm Thị của các cô, nhưng thiếu gia nhà chúng tôi thương cô, muốn giúp cô một tay, cho nên đã thuyết phục Lý tổng nhà chúng tôi đầu tư 1 tỷ. Nhưng 1 tỷ này không phải dùng làm sính lễ, mà là dùng làm cổ phần. Nếu thiếu gia nhà chúng tôi không mang về bản hợp đồng chuyển nhượng cổ phần này thì e rằng sẽ bị đuổi ra khỏi nhà cũng không chừng. Tuyết Khả, em đừng nghe cậu ta nói bậy. Đàn ông nói được làm được. Anh đã nói là quà tặng em, tuyệt đối sẽ không thay đổi. Cậu đi ra ngoài. Cùng lắm thì số tiền này của tôi không đầu tư nữa có được không? Cái này không được. Lý thiếu gia, đây là 1 tỷ đó. Nếu anh không đầu tư thì tập đoàn Lâm Thị của chúng tôi sẽ thật sự phá sản mất. Nhưng mà... Đúng vậy, anh bỏ tiền, tập đoàn Lâm Thị bỏ cổ phần, đây vốn dĩ là điều hiển nhiên. Trừ khi Lâm tổng trơ mắt nhìn tập đoàn phá sản, chúng tôi đều tan cửa nát nhà. Đúng vậy, giờ phải làm sao đây? Đúng là vậy. Thần tôn, ngài đoán không sai. Tôi đã điều tra ra tập đoàn Lâm Thị khoản thâm hụt trên sổ sách là do cha con Lý Bằng gây ra. Bọn họ e rằng muốn ra tay với Lâm Thị rồi. Chỉ là đối tác vi phạm hợp đồng mà đã thâm hụt hàng chục triệu. Phía sau nhất định có kẻ giở trò. Ngươi bây giờ hãy đến nhà họ Lý, không thể để kế hoạch của bọn họ thành công. Vâng. Khoan đã. Trước tiên giúp ta làm một việc. Ngàn sai vạn sai đều là lỗi của tôi. Tôi đi. Lý Bằng, đây không phải lỗi của anh. Đúng vậy, suy cho cùng là lỗi của cái tên phế vật Diệp Thanh đó. Nếu không phải hắn ta đã thổi gió bên gối của Tử Vi Thiên Thần thì đối tác tốt đẹp của chúng ta làm sao có thể nói không còn là không còn chứ. May mà Tuyết Khả bên cạnh còn có ngài. Ngài tuyệt đối không thể chọc Lý tổng tức giận đâu. Tuyết Khả, em nói xem, 1 tỷ này tôi nên đầu tư hay không đây? Tôi sẽ cho anh 20% cổ phần. Chúng ta ký hợp đồng đi. Tuyết Khả, chuyện này thật sự đã làm em chịu thiệt thòi rồi. Nếu không phải bố tôi, 1 tỷ này của tôi sẽ coi như chịu thiệt thòi gì chứ. Anh chịu ra tay giúp nó, đó chính là phúc khí của nó. Cổ phần thì vốn dĩ nên cho rồi. Ngài ngồi đi. Thiếu gia, hợp đồng. Lý tổng đã dặn dò đó. Tuyết Khả, em xem, cái này. Các vị lãnh đạo cấp cao, tình hình thì các vị cũng đã biết rồi. Tôi đã vất vả 2 năm đưa tập đoàn Lâm Thị lên sàn chứng khoán. Trong khoảng thời gian này, tôi đã dựa vào sức mình giành được vô số đơn hàng và đối tác. Đồng thời cũng là do sự sơ suất của tôi mà đã dẫn sói vào nhà, mới để Diệp Thanh có cơ hội trả thù tôi. Là tôi có lỗi với mọi người. May mắn là có Lý thiếu gia sẵn lòng giúp đỡ chúng ta. Bản hợp đồng chuyển nhượng cổ phần này
Còn ai không đồng ý không? Không thể nào không đồng ý được. Nếu không có ai, từ hôm nay trở đi, Lý thiếu gia sẽ sở hữu 20% cổ phần tập đoàn Lâm Thị, trở thành cổ đông lớn nhất ngoài tôi. Tôi phản đối. Diệp Thanh. Diệp Thanh, anh mau đặt xuống cho tôi. Bản hợp đồng này có vấn đề, không thể ký. Thằng nhóc nhà anh là cái thá gì mà dám xen vào chuyện cơ mật kinh doanh của chúng tôi? Anh có biết chữ không mà còn xen thế? Diệp Thanh, anh thấy phiền phức anh gây ra cho tôi chưa đủ nhiều sao? Anh lại đến làm gì nữa? Tôi biết rồi. Anh bị cái gì đó Tử Vi Thiên Thần bỏ rơi rồi. Bây giờ lại quay về ôm đùi Tuyết Khả của chúng tôi. Đồ hèn hạ nhà anh. Tuyết Khả của chúng tôi còn chê bẩn nữa là. Mau cút ra ngoài cho tôi. Hắn ta căn bản không hề có ý định đầu tư cho các người đâu. Không tin thì cô cứ bảo hắn ta chuyển khoản ngay bây giờ đi, xem hắn ta có thể lấy ra 1 tỷ không. Lý thiếu gia, hay là anh cứ chuyển tiền trước rồi chúng ta hãy. Không phải chứ, Lâm Tuyết Khả, tôi đã hết lòng hết sức giúp đỡ cô. Thằng nhóc này chỉ nói một câu mà bây giờ cô lại nghi ngờ tôi sao? Cô quên hắn ta đã leo lên cành cao rồi quay lại ức hiếp cô thế nào sao? Được. Các vị cổ đông, tôi xin giới thiệu với mọi người một chút. Vị này chính là người đã bị nhà họ Lâm đuổi ra khỏi nhà. Chàng rể ở rể vô dụng. Diệp Thanh. Người ta vừa mới ly hôn với Tuyết Khả, chân sau đã leo lên đầu giường của Tử Vi Thiên Thần rồi. Các vị, đó chính là Long Đằng Điện đấy. Giờ đây thất sủng rồi. Quay người lại lẽo đẽo đến nịnh Tuyết Khả, phải không? Tôi nói cho anh biết, người phụ nữ và tài sản mà Lý Bằng tôi muốn, tất cả anh chỉ xứng đáng đứng nhìn thôi. Cái loại người xuất thân hèn hạ như anh chỉ xứng đáng bị tôi dẫm dưới chân. Diệp Thanh, anh mau đi đi. Ở lại đây chỉ chuốc lấy nhục nhã thôi, không được đi. Thứ anh muốn tôi không thèm. Anh còn chưa đủ tư cách. Hôm nay tôi đến đây không phải để xem các người khoe ân ái đâu, mà là để nói cho cô biết người này không đáng tin. Không thể giao tập đoàn Lâm Thị vào tay hắn ta được. Tin hay không thì tùy cô. Diệp Thanh, anh mau ngậm cái miệng thối của anh lại đi. Xem đi, phóng viên đã tung tin ra ngoài rồi. Bây giờ cả Trúc Thành đều biết tôi muốn đầu tư vào tập đoàn Lâm Thị. Có thể là giả sao? Đây không phải là hai cha con các người thủ đoạn quen dùng sao? Vừa đấm vừa xoa. Thủ đoạn trẻ con như vậy, Tuyết Khả, cô sẽ không tin đâu nhỉ? Đây là của Trúc Thành, phương tiện truyền thông lớn nhất và uy tín nhất. Làm sao có thể là giả được? Diệp Thanh, tôi không quan tâm hôm nay anh có ý tốt hay có mục đích khác. Anh từ nay về sau đừng nhúng tay vào chuyện của tôi và tập đoàn Lâm Thị. Sau này tôi cũng không muốn gặp lại anh nữa. Xin anh hãy tự lo liệu cho mình. Con gái, nó chắc chắn đến để đòi tiền. Nhìn cái giọng điệu của nó kia, rõ ràng là đang uy hiếp con. Được, muốn tiền phải không? Nào. Diệp Thanh, liếm sạch cái bàn cho bản thiếu gia. Nếu làm tốt, bản thiếu gia sẽ thưởng cho anh một chức vụ nhân viên vệ sinh nhà vệ sinh. 1 tháng cho anh 2.000 tệ, đủ không? Diệp Thanh, buông tay ra. Diệp Thanh, tôi có giấy chứng nhận cổ phần mà Lâm lão gia để lại cho tôi, 23% cổ phần. Anh nói xem tôi có tư cách phản đối không? Cái gì? Cái này 23% sao? Không thể nào. Là sự thật, Lâm lão gia đã để lại cho hắn
có gì nhầm lẫn ở đây không? Điều này quả thật là ngoài dự tính. Đúng vậy. Không thể nào. Làm sao có thể chứ? Thật sự là nét chữ của ba tôi. Ông ấy thật sự đã để lại tất cả cổ phần cho anh. Mà không phải là tôi, con gái ruột của ông ấy sao? Anh, một người từ tỉnh khác đến, là một tài xế lái xe. Anh đã gặp may mắn chó ngáp phải ruồi, làm con rể ở rể nhà họ Lâm. Lâm lão gia làm sao có thể tin tưởng một người ngoài, lại còn chuyển nhượng cổ phần cho anh? Sao chúng tôi lại không biết? Đây là di nguyện cuối cùng của Lâm lão gia. Đương nhiên các người không biết. Không thể nào. Tôi chưa từng thấy cái này. Cái này chắc chắn là anh làm giả. Cái này là giả. Bản thỏa thuận này tôi đã công chứng rồi. Đó là bản sao. Dù có ăn nó cũng không sao. Thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần này, ngươi hãy đi làm công chứng đi, để phòng kẻ có ý đồ xấu nắm được điểm yếu. Vâng, trước mặt tôi. Tốt nhất là anh hãy cất giấu những ý đồ nhỏ nhặt của anh lại. Hậu quả anh không gánh nổi đâu. Anh đừng tưởng dựa vào một lời của người đã mất mà có thể tranh giành với tôi. Tuyết Khả, tôi nhớ em từng nói với tôi, khi bố em mất, chỉ có một mình Diệp Thanh ở đó, đúng không? Bây giờ đã rõ ràng rồi. Chính là Diệp Thanh ra tay đấy mà. Em xem, bây giờ cái đuôi cáo của hắn đã lộ ra rồi phải không? Đây chính là mục đích của hắn đấy mà. Đúng vậy. Lúc đó bố con bị bệnh là do hắn đưa đến bệnh viện, chỉ còn một hơi thở. Cố gắng chống đỡ để Tuyết Khả mời anh vào nhà họ Lâm, yêu cầu chúng tôi bảo vệ anh chu toàn. Chắc chắn là bị anh uy hiếp rồi. Bây giờ Tuyết Khả nói muốn ly hôn với anh lại đánh chủ ý vào tập đoàn rồi. Nếu không phải anh có ý đồ bất chính, tất cả những chuyện này sao lại trùng hợp đến vậy? Lâm lão gia quả thực là vì cứu tôi mà mất mạng. Nhưng nguyên nhân tôi không tiện nói với các người. Cho dù nói ra, các người cũng sẽ không tin. Điều tôi muốn làm chính là báo đáp ân tình, cứu mạng của Lâm lão gia mà thôi. Còn cô và các người đều không có liên quan. Tuyết Khả, con còn nghe hắn nói bậy bạ gì nữa? Hắn chính là hung thủ đã hại bố con mất mạng, không nghe lời tôi mới là khiến Lâm lão gia mất mạng oan uổng. Lâm lão gia đã sớm đoán được các người không phải là người thừa kế phù hợp của tập đoàn Lâm thị, cho nên mới giao cổ phần cho tôi để bảo vệ gia đình và tập đoàn của ông ấy. Nếu không phải bây giờ các người muốn đem tâm huyết nửa đời của ông ấy dâng tặng cho người khác, tôi vốn định tự nguyện chuyển nhượng cổ phần cho Tuyết Khả. Anh giả bộ nói nhiều như vậy có ích gì chứ? Tôi mặc kệ anh có chính trực hay không. Chỉ cần hôm nay anh không bước ra khỏi cánh cửa này thì số cổ phần đó vẫn thuộc về Tuyết Khả. Lý Bằng, anh muốn làm gì? Không biết tự lượng sức mình. Lý Bằng, anh to gan thật đấy. Một nhà họ Lý nhỏ bé lại dám coi thường pháp luật, tùy tiện định đoạt sinh mạng của người khác. Xem ra tôi nên nhắc đến chuyện này với bố tôi, để ông ấy điều tra kỹ lưỡng thân thế của nhà họ Lý rồi. Hàn đại tiểu thư nói quá rồi, tôi chỉ là đùa với Diệp Thanh thôi mà. Thì ra hôm nay anh đến để khoe khoang cảnh cao mới mà anh vừa bán được sao? Mục đích đã đạt được thì có thể đi rồi. Chuyện của tập đoàn Lâm thị chúng tôi không cần anh phải bận tâm. Lâm tiểu thư, Diệp Thanh đến để giúp cô giữ vững tập đoàn Lâm thị. Nếu hôm nay cô đồng ý điều kiện của Lý Bằng, ngày mai cô sẽ bị đá ra khỏi cuộc chơi. Đó là do tôi tự nguyện. Tôi, Lâm Tuyết Khả, có thể biến một tập đoàn không có gì cả, tập đoàn Lâm thị thành công ty niêm yết, cũng có thể đưa nó thoát khỏi tình cảnh khó khăn hiện tại. Lý Bằng đầu tư cho tôi, đó là vì anh ấy đánh giá cao năng lực của tôi, không liên quan gì đến tình cảm cá nhân của tôi. Không như Diệp Thanh, chỉ biết dựa vào quan hệ nam nữ để tự tô vẽ cho bản thân. Tôi ghê tởm. Lâm Tuyết Khả, cô đúng là làm thiên kim tiểu thư lâu quá rồi. Càng sống càng ngây thơ. Hắn ta là một kẻ háo sắc. Tháng trước còn dính tin đồn với một người mẫu, một công tử ăn chơi trác táng, vì đánh giá cao năng lực của cô mà liền biến thành thiên tài đầu tư sao? Trong giới này ít nhất cô cũng lăn lộn 2 năm rồi. Dùng đầu mà nghĩ xem, có thể sao? Tuyết Khả, em đừng nghe hắn ta nói bậy.
Anh và cô người mẫu đó, anh câm miệng. Khi xưa Lâm lão gia đột ngột qua đời, Lâm thị lúc đó chỉ là một doanh nghiệp nhỏ chưa đến 100 người. Cô, một thiên kim tiểu thư, vừa tốt nghiệp đại học, ngay cả cửa nhà máy cũng chưa từng bước vào. Những đơn hàng ngập trời, chỉ cần cô động tay ký tên. Đây cũng gọi là cô đã nỗ lực sao? Không phải công lao của Tuyết Khả, đó cũng là mối quan hệ mà Lâm lão gia chúng tôi đã tích lũy cả đời, không liên quan nửa xu nào đến cái tên vô dụng như anh. Còn không mau cút đi. Trước đây tôi nể mặt Lâm lão gia, không muốn so đo với các người. Bề ngoài tôi làm trâu làm ngựa, nhưng trong thâm tâm vẫn luôn ủng hộ tập đoàn của các người. Đến cuối cùng nhận lại được lại là sự sỉ nhục và phản bội vô tận từ các người. May mà có người nói cho tôi biết, ân tình này phải trả đúng cách. Người khác kính tôi 1 tấc, tôi trả lại 3 phần. Nhưng nếu người phạm tôi thì đừng trách tôi không nể tình. Được, anh không nể tình, vậy tôi cũng không có gì phải che giấu nữa. Hôm nay trước mặt các vị cổ đông, anh hãy nói rõ cho mọi người biết, có phải anh đã lén lút xúi giục Tử Vi Thiên Thần, khiến tất cả các đối tác ngừng hợp tác với công ty chúng tôi không? Đúng vậy. Diệp Thanh, tôi thực sự nghi ngờ anh có phải bị tâm thần phân liệt không? Anh vừa mới khoe khoang hùng hồn rằng mình đã mang lại bao nhiêu tài sản cho tập đoàn Lâm thị, sau đó lại dốc hết tâm sức phá hủy tất cả nỗ lực của tôi. Anh muốn báo thù thì nhắm vào một mình tôi thôi, đừng liên lụy đến mọi người. Nuôi một con chó còn biết vẫy đuôi. Vị Lâm tổng này đúng là nuôi phải một tên vong ơn bội nghĩa, ăn cây táo rào cây sung, cái tên vong ơn bội nghĩa như anh còn mặt mũi nào mà kế thừa cổ phần của cựu tổng giám đốc chứ? Tôi khinh, tôi đã bảo Tử Vi dừng tất cả hợp tác với Lâm thị rồi. Không phải đều nghe lời cô sao? Sao cô vẫn chưa hài lòng? Làm sao tôi có thể để anh phá hủy những hợp tác này? Ban đầu chính cô đã nói cắt đứt quan hệ với tôi, không dựa dẫm vào tôi, dựa vào thực lực của chính cô đưa công ty của cô niêm yết ở nước ngoài. Nhưng những hợp đồng này là tôi trong 2 năm qua giành được từng cái một, mọi người đều có thể làm chứng. Được, vậy tôi sẽ giúp cô nhớ lại từng cái một. Những hợp tác này đã đến như thế nào? Tôi cảnh cáo anh, Diệp Thanh, đừng phá hỏng chuyện tốt của tôi. Ở Trúc Thành, tôi muốn một người biến mất chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Muốn sống sót thì hãy cụp đuôi lại, ngoan ngoãn trốn sang một bên đi. Cực kỳ ngông cuồng. Xem ra lời đồn đại về công trường do nhà họ Lý phụ trách phát triển, hàng chục công nhân mất mạng và bị thương, việc khiếu nại không có kết quả là thật rồi. Mạng của mấy tên tiện dân cũng tính là mạng sao? Cùng lắm là tìm vài người hù dọa người nhà của chúng, là chúng sẽ không dám gây rối nữa. Anh cũng giống như bọn chúng, sinh ra là chó bị tôi dẫm dưới chân. Thì ra vụ tai nạn nghiêm trọng 1 năm trước là do con người gây ra. Cái gì? Con người gây ra sao? Đừng nói bậy, tự rước họa vào thân đấy. Sẽ không đến mức như vậy chứ. Chính là nhà họ Lý tôi làm đấy, thì sao nào? Tôi xem ai dám nói một tiếng không. Bố tôi cả giới hắc bạch đều có thế lực lớn mạnh ở Trúc Thành. Nhà họ Lý tôi chính là trời, không ai dám đối đầu với trời. Lý Bằng, anh điên rồi. Anh không sợ tôi nói với bố tôi. Cô cứ đi mách đi. Cô thật sự nghĩ tôi sợ cô sao? Kinh Bắc trời cao hoàng đế xa. Cho dù cô thật sự giúp bọn người đó đòi lại công bằng, cùng lắm thì tốn chút tiền là xong thôi. Đợi các người rời khỏi Trúc Thành, đây vẫn là thiên hạ của nhà họ Lý tôi. Được thôi, nếu đã không ai dám động đến nhà họ Lý của anh, vậy để tôi ra tay xử lý bọn súc vật các người. Dẫn theo gia chủ nhà họ Lý lập tức đến trước mặt ta nhận tội. Thằng nhóc anh muốn mất mạng thì cứ nói thẳng, bố tôi cũng là người anh có thể tùy tiện sai khiến sao? Đừng nói thằng nhóc anh đang khoác lác. Cho dù hôm nay anh thật sự gọi được bố tôi đến, cũng không thể thay đổi được kết quả ngày hôm nay. Vậy thì phải xem mạng của bố anh rốt cuộc cứng rắn đến mức nào. Mấy hộ dân cứng đầu phía Tây đã xử lý xong chưa? Đảm bảo không để lại dấu vết, ngài cứ yên tâm. Thiệp mời gửi cho Tử Vi Thiên Thần vẫn chưa nhận được hồi âm sao? Chưa. Lời đồn Tử Vi Thiên Thần đến Trúc Thành là để tái lập lại Long Đằng bảng. Nhà họ Lý ta đã tốn nhiều công sức như vậy, trước mặt những quý tộc đó chẳng qua cũng chỉ là một phú ông mới nổi,
Chỉ cần nắm bắt cơ hội này, trở lại Long Đằng bảng, ta sẽ khiến những con cháu quý tộc đó đều phải gọi ta là cha. Lý Thiên ở đâu? Tử Vi Thiên Thần, ngài đến lần này là để đưa tôi đi gặp. Lý Thiên, ngươi đã ngông cuồng bấy lâu nay, đã đến lúc phải chỉnh đốn lại rồi. Ngươi không phải muốn gặp thần tôn sao? Đi thôi. Tử Vi Thiên Thần, tôi nói cho anh biết, cho dù anh có nhà họ Hàn chống lưng, tôi cũng có thể khiến anh giống như những công nhân đó, mất mạng mà không biết mình mất mạng thế nào. Anh lại nhớ rõ những tội ác anh đã gây ra từng chút một. Yên tâm, tôi sẽ tính sổ rõ ràng với anh. Diệp Thanh, anh muốn làm mất mặt tôi thế nào cũng được, muốn gây rối ra sao tôi đều có thể nhịn. Nhưng anh dám chọc vào nhà họ Lý, không ai bảo vệ được anh đâu. Anh có biết nhà họ Lý có thế lực lớn đến mức nào ở Trúc Thành không? Đặc biệt là gia chủ nhà họ Lý, Lý Thiên. Anh mau xin lỗi Lý thiếu gia đi, tôi còn có thể cầu xin hắn tha cho anh một mạng. Muộn rồi. Bây giờ tôi sẽ cho anh nếm thử hậu quả của việc đắc tội với tôi. Ai cho ngươi cái gan đó? Ngài làm gì vậy? Tiên sinh, người đã được đưa đến rồi. Bố, sao bố lại đến? Có phải vì 10 tỷ không? Con không phải. Lý tiên sinh, cảm ơn ông đã đầu tư cho tập đoàn Lâm Thị chúng tôi. 10 tỷ? Cái gì mà 10 tỷ? Sao tôi có thể để mắt đến cái tập đoàn rách nát gì đó của cô chứ? Lại còn bỏ tiền ra, tôi đâu có bị điên. Lý tổng, ngài đúng là người quý tộc hay quên chuyện vặt. Nếu không phải ngài thì ai sẽ đầu tư cho tập đoàn Lâm Thị chúng tôi nhiều tiền như vậy chứ? Là Long Đằng Điện, theo chỉ thị của Diệp Thanh tiên sinh, đã đầu tư vào tập đoàn Lâm Thị 10 tỷ. Có vấn đề gì sao? Diệp Thanh, thật sự là anh sao? Tại sao anh không nói cho tôi biết? Lâm tiểu thư, cô bị mất trí nhớ sao? Tôi vừa mới chứng minh không chỉ một lần mà cô đều làm ngơ, lại chỉ tin vào cái tên Lý thiếu gia này đó. Anh chẳng phải chỉ dựa vào phụ nữ mà kiếm được chút tiền công thôi sao? Tuyết Khả, hắn ta chỉ là có nhà họ Hàn chống lưng, hoặc là đã mê hoặc được người phụ nữ nào đó để leo cao thôi. Hắn ta căn bản là mày im miệng cho tao. Diệp tiên sinh cũng là người mà mày có thể mạo phạm sao? Bố, còn không mau im miệng cho tao. Bố, thằng nhóc này rất lỗ mãng. Diệp tiên sinh, ngài đừng chấp nhặt với nó. Con trai ông có bản lĩnh lớn lắm đấy. Vừa nãy còn lớn tiếng tuyên bố sẽ khiến tôi biến mất không một tiếng động khỏi Trúc Thành. Hắn ta không hề vô dụng, hắn ta giỏi lắm đấy. Bố có nhầm lẫn gì không? Mày im miệng cho tao. Bố có nhầm không? Hắn ta không phải là nhân vật lớn gì cả. Hắn ta là kẻ bị người ta đuổi ra khỏi nhà, thằng lái xe thối tha. Mày mà nói thêm một câu nữa, ông đây sẽ không tha cho mày đâu. Đầu tiên là 10 tỷ, rồi lại là Diệp tiên sinh. Tiêu rồi, rốt cuộc Diệp Thanh có chỗ dựa nào vậy mà có thể khiến Thiên Thần và nhà họ Lý đều phải cúi đầu xưng thần? Lý tổng, đây có phải là hiểu lầm gì không? Hiểu lầm sao? Đúng vậy, có quá nhiều hiểu lầm rồi. Chúng ta hãy nói từng cái một. Vậy thì trước tiên hãy bắt đầu từ cuộc họp cổ đông hôm nay đi. Lý Thiên, theo lời con trai ông nói, ông muốn đầu tư vào tập đoàn Lâm Thị 1 tỷ. Nào, hãy nói về kế hoạch vĩ đại của ông đi. Cái này, dám nói dối một lời, ông biết hậu quả rồi đấy. Tất cả đều là cái bẫy mà tôi và Lý Bằng đã răng ra. Căn bản là không hề có 1 tỷ tiền đầu tư. Chuyện này là sao? Bố đang làm gì vậy? Kế hoạch của chúng ta sắp thành công rồi mà. Bố tỉnh lại đi bố. Mày câm miệng ngay. Người đâu, giữ thằng nhóc này lại cho ta. Bố, tôi muốn lấy lý do trì hoãn đảm bảo vốn. Trước tiên ép Lâm Thị ký kết thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần, rồi sau đó rút vốn. Dù sao Lâm Thị cũng chỉ còn mẹ góa con côi, sau này tùy tiện dùng chút thủ đoạn. Lâm Thị này chẳng phải sẽ thuộc về nhà họ Lý chúng tôi sao? Diệp tiên sinh, tôi thật sự không biết ngài và Lâm Thị lại có mối quan hệ này. Tất cả là do hai cha con tôi bị ma ám. Tội ác tày trời. Diệp tiên sinh, ngài là rộng lượng không chấp nhặt kẻ tiểu nhân, xin ngài đừng so đo tính toán với chúng tôi. Bố, Lý Bằng, đồ khốn nạn nhà anh. Diệp Thanh, anh lại tìm được chỗ dựa mới rồi phải không? Bố, đừng để hắn ta dọa sợ.
Vài ngày nữa anh ta bị chơi chán rồi, sẽ bị đá văng đi. Lúc đó anh ta sẽ chẳng còn gì cả. Bố chi bằng thế này. Hôm nay mọi người đều ở đây, chúng ta dứt khoát làm một lần cho xong, sẽ không ai biết đâu. Thằng khốn này, mày đến giờ vẫn không nhìn rõ tình hình sao? Người mà mày đã chọc giận này, chỉ cần một ngón tay là hắn ta có thể hủy diệt toàn bộ nhà họ Lý chúng ta. Người mà con không thể chọc giận. Diệp Thanh sao? Không thể nào. Không thể là thế được. Hắn ta chỉ là một tên con rể ở rể nhà họ Lâm thôi mà. Ta đã phải trả giá bao nhiêu mới có được quyền thế và tài phú ngày hôm nay. Con chưa bao giờ giúp được gì cho ta thì thôi đi. Con còn chọc giận người không nên chọc. Nhà họ Lý chúng ta bây giờ lại bị con liên lụy đến mất mạng rồi đó. Không phải, bố. Bố đừng dọa con, bố. Con cũng không biết rốt cuộc hắn ta là ai mà. Chuyện này, với lại những gì con làm đều là theo ý của bố mà làm mà. Tội lỗi do mày gây ra thì mày tự gánh lấy đi. Tử Vi Thiên Thần, Diệp tiên sinh, là do tôi quản giáo không nghiêm mới nuôi ra một đứa nghịch tử như vậy. Tôi có lỗi với hai vị. Chỉ cần có thể xoa dịu cơn giận trong lòng hai vị, Lý Thiên tôi tuyệt đối không nói hai lời. Bố đừng bỏ mặc con mà. Bố. Diệp Thanh, không, Diệp tiên sinh. Xin lỗi, tôi xin nhận lỗi với ngài, tôi sai rồi. Ngài đừng trách bố tôi được không? Tôi cầu xin ngài. Nếu đã giao hắn ta cho ta, vậy thì cứ theo quy tắc của ta mà làm. Tử Vi, vâng. Ta sẽ đưa hắn ta đến luyện ngục ở biên giới Tây Giang, để hắn ta cùng với những kẻ cực kỳ hung ác và mãnh thú nhiệt đới làm bạn. Còn việc có sống sót được hay không tùy vào tạo hóa của hắn. Đưa đi. Bố, cứu con. Diệp Thanh, Diệp tiên sinh, cứu tôi với. Tiếp theo, chúng ta hãy tính toán chuyện thứ hai. Chúng tôi đã nhận được rất nhiều thư tố cáo. Những người dân bị cha con nhà họ Lý hãm hại trong 2 năm qua được gửi đến, cưỡng chiếm đất đai, cố ý gây thương tích và trốn tránh bồi thường. Tổng cộng 107 văn bản hình sự. Tất cả đều ở Long Đằng Điện. Bao nhiêu người dân, bao nhiêu gia đình bị ngươi hại đến tan nát. Lương tâm ngươi sao có thể yên ổn chứ? Diệp tiên sinh, đều là những kẻ dân đen xảo quyệt đó đã bày kế hãm hại tôi, không phải tôi làm đâu. Ngươi còn dám chối cãi? Diệp tiên sinh, cầu xin ngài cho tôi một con đường sống. Tôi sẽ không dám nữa. Không dám sao? Vừa rồi con trai ngươi đã uy hiếp ta trước mặt mọi người, lớn tiếng tuyên bố rằng cả Trúc Thành không có ai mà Lý bằng hắn không động đến được. Hắn muốn ai biến mất thì người đó sẽ biến mất. Đặc biệt là ngươi, Lý Thiên lừng danh. Chỉ cần động ngón tay là có thể khiến người khác biến mất. Mà thần không biết, quỷ không hay. Ngươi có gì mà không dám chứ? Tôi đúng là một súc sinh. Tôi không phải là người. Diệp tiên sinh, ngài cứ yên tâm. Lát nữa tôi sẽ chuyển tiền cho họ. Tôi sẽ trả lại hết cho họ. Đương nhiên là phải trả lại hết. Hơn nữa là tất cả của nhà họ Lý các ngươi. Toàn bộ tài sản của nhà họ Lý xin được dâng lên, đều nghe theo sự sắp xếp của Diệp tiên sinh. Tài sản nhà họ Lý lần lượt phát cho các nạn nhân, đối chiếu từng người theo danh sách. Vâng. Sự nghiệp của nhà họ Lý sắp kết thúc rồi. Tội nghiệp của ngươi kiếp này cũng không trả hết được. Để cho loại bại hoại như ngươi hãm hại người dân suốt 2 năm là ta, là Hà Hải Binh, là sự tác trách của toàn bộ Long Đằng Điện. Đưa đi. Nhà họ Lý của tôi xong rồi. Tôi, Lý Thiên, cũng xong đời rồi. Sắp xếp ổn thỏa cho người dân. Họ là vô tội. Vâng, tiên sinh cứ yên tâm. Tôi đã nói, hắn ta có ý đồ bất chính, sẽ khiến Lâm Thị rơi vào vực sâu không đáy. Giờ thì cô đã thấy rồi đó. Rốt cuộc anh là ai? Anh còn là Diệp Thanh mà tôi từng quen biết trước đây không? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là tôi đã giúp cô bảo vệ tập đoàn Lâm Thị. Sau này hãy sáng mắt ra một chút. Còn nữa, số tiền đó quả thật là tôi đã đưa cho Lâm Thị. Cứ xem như là đã trả hết ơn cứu mạng của Lâm lão gia. Sau này cô và tôi không ai nợ ai nữa. Nếu anh thật sự lợi hại như vậy, tùy tiện là có thể lấy ra 10 tỷ, vậy thì 2 năm qua tại sao anh lại trơ mắt nhìn tôi chạy đôn chạy đáo khắp nơi mà lại bỏ mặc không quan tâm chứ? Tôi đã nói với cô rồi, tôi sẽ âm thầm
luôn giúp đỡ cô, giúp cô loại bỏ mọi chướng ngại vật, giúp Lâm Thị niêm yết. Cô không tin, những gì cần làm đều đã làm rồi. Là sự ngông cuồng tự đại của cô đã che mở đôi mắt của cô, không thể nhận rõ hiện thực. Không phải tôi, mà là cô. Rốt cuộc anh là ai? Tôi chính là chủ của Long Đằng Điện, Long Đằng Thần Tôn. Bái kiến thần tôn, cung nghênh thần tôn trở về. Năm đó, chỉ bằng sức lực của một mình ngài đã đẩy lùi ngoại địch. Sau này sáng lập Long Đằng Bảng, thế lực trải rộng khắp tứ hải bát hoang, nắm giữ gần 9 phần. Long Đằng Thần Tôn, người nắm giữ huyết mạch của các thế gia đại tộc. Sao có thể như vậy? Sao có thể chứ? Sao có thể chứ? Con gái, rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Rõ ràng anh ta chỉ là một tài xế lái xe rách nát mà. Loài người thiển cận, sao có thể nhìn thấu được thiên tử? Thân phận của thần tôn không đến lượt người nghi ngờ. 2 năm trước, tôi bị người khác ám toán. Là Lâm lão gia đã giúp đỡ, khiến tôi thoát được một kiếp. Để báo ơn, tôi đã đồng ý với di chúc của Lâm lão gia, bảo vệ gia đình nhà họ Lâm của các người 2 năm. 2 năm nay, tất cả các hợp tác của tập đoàn Lâm Thị, tất cả tài nguyên đều là do tôi chỉ thị, Long Đằng Điện thực hiện. Tuyết Khả, tuy hai ta không có tình cảm, nhưng tôi cứ nghĩ 2 năm tương kính như tân và bầu bạn cùng nhau, ít nhất cũng đáng để cô tin tưởng một lời. Bây giờ xem ra, tôi Diệp Thanh lương tâm không hổ thẹn. Hèn chi. Ba, sao ba đột nhiên lại bị thương? Sao lại như vậy chứ? Ba sắp mất rồi. Có một chuyện con phải nghe kỹ đây. Lâm tổng không được đâu. Kể từ hôm nay, Diệp Thanh và con gái của ta, Lâm Tuyết Khả, chính thức kết thành vợ chồng, trở thành con rể của nhà họ Lâm. Ba điên rồi. Anh ta chỉ là một tài xế lái xe. Tại sao con lại phải gả cho một tài xế chứ? Nếu con không nghe lời, ta, Lâm Hùng, sẽ coi như không có đứa con gái này. Không, là anh cố tình che giấu thân phận. Nếu như lúc đó anh ở trước mặt ba tôi và nói thật với tôi, chúng ta vốn dĩ có thể kề vai sát cánh. Cho nên, thứ cô muốn chỉ là một chiếc thang mây có thể giúp cô lên trời xanh. Một thân phận, loại người như cô, gia tộc như nhà họ Lâm, không xứng để tôi trao chân tình. Diệp Thanh, không. Thần tôn, ngàn sai vạn sai, đều là do bà già này có mắt không tròng. Ngài hãy tha cho nhà họ Lâm chúng tôi đi. Tập đoàn Lâm Thị này cũng là tâm huyết của lão gia mà. Mất tập đoàn Lâm Thị rồi, chúng tôi biết sống sao đây? Ai nói tôi muốn thu hồi tập đoàn Lâm Thị? 10 tỷ này tôi đầu tư dưới danh nghĩa của cô. Tất cả cổ phần tôi không nhận một xu nào. Ý của anh là anh mua lại tập đoàn rồi lại tặng cho tôi, để tôi xem thử. Tên là của con. Tập đoàn Lâm Thị vẫn là của chúng ta, đều là của chúng ta. Nhưng anh không phải đã nói chúng ta đường ai nấy đi sao? Đây là điều cuối cùng tôi làm cho Lâm lão gia. Ký vào đi. Sau này chúng ta sẽ không còn liên quan gì nữa. Long Đằng Điện cũng sẽ không còn chiếu cố cô. Giống như cô đã nói, chỉ có thể dựa vào chính cô, dẫn dắt tập đoàn Lâm Thị đến đỉnh cao mà cô mong muốn. Diệp Thanh, vừa rồi anh quá mạo hiểm rồi. Mạo hiểm gì chứ? Chính là chuyện anh giả mạo thần tôn đó. Anh có biết không, Long Đằng Điện vừa mới tung tin thần tôn đến nay vẫn bặt vô âm tín. Nếu chuyện này bị kẻ có dã tâm biết được, tôi không thể bảo vệ anh được đâu. Gì mà bặt vô âm tín? Tôi không phải. Thôi được rồi, em biết anh là vì Lâm Tuyết Khả đó, nhưng em không thích. Anh còn lưu luyến người phụ nữ khác. Anh như vậy em sẽ ghen đó. Dù sao chúng ta cũng đã đến bước bàn chuyện hôn sự rồi. Khoan đã, ai nói muốn kết hôn với cô chứ? Hơn nữa, giấy chứng nhận ly hôn của tôi còn chưa kịp nguội nữa. Giờ kết hôn sao? Tôi đâu có bị điên. Vậy thì em chỉ có thể kể chuyện anh đã nhìn thấy thân thể em, rồi chúng ta nằm trên một chiếc giường trằn trọc không ngủ, cho tất cả mọi người biết. Em nhớ hôm đó là... Hôm đó tôi là vì cứu cô nên mới như vậy.
Hơn nữa, cô là một cô gái. Cô không phải. Cha mẹ đặt đâu? Con ngồi đó sao? Về trước đi. Không phải chỉ là cha mẹ thôi sao? Cha em đang ở đây mà. Con bé này thật là hồ đồ. Với một người đàn ông quen biết chưa đầy 1 tháng mà đã đòi bàn chuyện hôn sự, nhất định phải chọc tức tôi. Cái ông bố già này sao? Anh cả, nhà họ Hàn chúng ta chính là thế gia đứng đầu Kinh Bắc. Đặc biệt anh còn là công thần của Long Đằng Điện. Có thể nói là dưới một người trên vạn người. Tuy rằng không đạt đến mức độ giàu có địch quốc, nhưng những thế gia danh tiếng này, ai gặp anh mà không phải cúi lưng gập đầu kính cẩn gọi một tiếng Hàn lão ra chứ. Bây giờ Mộng Nhu lại tìm một kẻ tài xế lái xe, lại còn là người ngoại tỉnh. Chuyện này thật sự là mất mặt cả nhà họ Hàn chúng ta, thậm chí là cả Kinh Bắc mà. Tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, bất cứ ai trong nhà họ Hàn đều không được lấy Long Đằng Điện làm chỗ dựa mà khoe khoang ra bên ngoài. Tôi đẩy nhà họ Hàn vào trung tâm quyền lực cũng chỉ là để phát triển sự nghiệp từ thiện, đền đáp lại thế gian này những người cần nhiều sự giúp đỡ hơn. Chúng ta với những kẻ danh gia vọng tộc mua danh chuộc tiếng không giống nhau, hiểu không? Em biết rồi. Anh cả, thế này chẳng phải là vì Mộng Nhu mà lo lắng sao? Tôi không đồng ý hôn sự này, không phải vì thân phận cao thấp của hắn. Nhà họ Hàn của tôi dùng người từ trước đến nay không hỏi xuất thân, chỉ xem phẩm chất. Mà người này thân phận không rõ ràng, thời gian quen biết Mộng Nhu lại rất ngắn. E rằng hắn tâm tư không trong sáng, thật sự không phải người tốt. Bố em, cái ông già này, em vào nói chuyện với ông ấy. Đợi đã, tôi lại muốn nghe xem bố cô đã đánh giá tôi thế nào. Nếu người này khiêm tốn cầu tiến, tôi không ngại giúp đỡ hắn một tay. Sứ mệnh của nhà họ Hàn tôi chính là để dân chúng ấm no mà sinh sống. Gia cảnh của hắn không quan trọng, chỉ cần lương thiện nhân hậu chính là người tài giỏi. Ngược lại, tôi có thể huy động mọi lực lượng khiến hắn biết mưu tính con gái nhà họ Hàn của tôi sẽ có kết cục gì. Ngài là vị này chính là Hàn lão gia phải không? Đã ngưỡng mộ từ lâu. Con đi ra ngoài, bà có chuyện muốn nói với Diệp tiên sinh. Không được, ba, con nhất định phải ở bên cạnh. Vậy được rồi, ba không được bắt nạt anh ấy. Hàn Gia Trung, bái kiến thần tôn. Mau đứng dậy, chúng ta không cần đa lễ. 2 năm nay, nghe nói tin tức ngài bị truy sát, tôi liền luôn bí mật phái người tìm ngài. Thân phận của ngài, nhà họ Hàn trừ tôi ra, những người khác đều không biết. Ngài cứ yên tâm. Kể từ sau trận chiến Tây Giang, ông không còn tham gia chuyện Long Đằng bảng nữa, chuyên tâm làm doanh nghiệp và từ thiện cho bách tính. Quả thật rất khó có cơ hội gặp gỡ. Hiện giờ phong ba ở Trúc Thành này cũng cuốn ông vào rồi. Hy vọng không phải chuyện xấu. Ngọn lửa Trúc Thành này tôi đã nghe nói từ lâu. Cũng vì lẽ đó tôi mới đồng ý cho Mộng Nhu đến đây hỗ trợ học sinh nghèo. Thứ nhất là có thể giúp được chút nào hay chút đó. Thứ hai là giúp tôi thăm dò tin tức. Hiện giờ ngài xuất hiện, chắc hẳn là đã có kế hoạch rồi. Có gì cần tôi ra tay, ngài cứ nói thẳng. Vậy tôi nói thẳng nhé, lão Hàn, tôi muốn ở Trúc Thành lập lại Long Đằng bảng. Nhưng trước đó tôi không tiện lộ diện, ông đến giúp tôi trấn giữ, thấy sao? Hàn Gia Trung xin nhận lệnh. Nghe lệnh gì chứ, lão Hàn, đây không phải ở chiến trường Tây Giang. Là tôi có việc nhờ ông, phải là tôi cảm ơn ông mới đúng. Tiên sinh, thật ra tôi còn có một chuyện. Ông nói đi. Con bé Mộng Nhu này đang ở tuổi nổi loạn bồng bột. Việc con bé phải lòng ngài là chuyện bình thường. Xin hãy giao con bé cho tôi đi. Tôi nhất định sẽ khiến con bé không dám quấy rầy ngài nữa. Ngài cứ yên tâm. Bố, có gì thì cứ trút lên con, bố đừng làm khó anh ấy. Hỗn xược, mắt nào thấy bố làm khó anh ta. Dù sao thì bố có gì cứ nói thẳng trước mặt con. Bố, con mời bố đến đây là để giúp con theo đuổi anh ấy, chứ không phải để bố sỉ nhục anh ấy. Sỉ nhục sao? Tôi vốn dĩ là một tài xế lái xe. Việc bố em không thích tôi cũng là chuyện bình thường.
Diệp Thanh, anh hiểu lầm rồi, bố em không phải là người như vậy. Bố em từ nhỏ đã dạy em rằng, dù là kết bạn hay trong kinh doanh, không lấy thân phận mà phân cao thấp, mà lấy phẩm hạnh để phân biệt tốt xấu. Anh tuy là tài xế thì đúng, nhưng anh chưa bao giờ vì anh là tài xế mà cảm thấy thua kém người khác. Vậy em có lý do gì mà coi thường anh chứ? Cháu là đại tiểu thư nhà họ Hàn đấy. Cháu đi theo cái thằng nhóc nghèo rớt mồng tơi này, trắng tay bị người ta khinh bỉ. Cháu chịu nổi sao? Chú hai, chú sợ vào đâu mà nghĩ nghèo thì sẽ bị người ta khinh bỉ, sẽ bị người ta coi thường chứ? Hai người yêu nhau là phải nương tựa vào nhau, cùng nhau tiến về phía trước. Diệp Thanh là tài xế thì không sai, nhưng không có nghĩa là cả đời anh ấy sẽ như vậy. Cháu là tiểu thư nhà họ Hàn thì sao chứ? Diệp Thanh anh ấy căn bản không quan tâm đến điều đó. Ngược lại, ở anh ấy có sự chính trực và kiên cường mà cháu yêu thích. Bất kể sau này anh ấy là tài xế hay là gì, chúng cháu cũng sẽ cùng nhau tiến bước. Đây chính là người yêu mà cháu muốn. Con gái, chuyện hôn sự này tôi đồng ý. Tôi cứ nghĩ em cũng như tôi, nhầm ân tình thành tình yêu, cứ chạy theo tôi. Chỉ là một cô bé không nhìn rõ lòng mình. Bây giờ tôi mới nhận ra là chính tôi không muốn đối diện với lòng mình. Tuy tôi lớn hơn em vài tuổi, nhưng mà tôi lại không bằng cô bé dũng cảm thẳng thắn như em. Thừa nhận đi Diệp Thanh, anh đã thích em từ lâu rồi. Anh là cái thá gì chứ? Cóp ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Được, tốt quá rồi. Anh cả, anh không phải là điên rồi chứ? Anh thật sự để Mộng Nhu gả cho cái tên vô dụng này sao? Một bên là con gái của tôi, một bên là người trẻ tuổi tài năng. Hai đứa con là một cặp trời sinh. Chuyện hôn sự của hai đứa tôi đồng ý. Hay là ngày mai, ngày kia kết hôn luôn thì sao? Anh cả, anh quả không hổ danh là quy mô của yến tiệc Long Đằng. Khí thế này, chị nhìn xem, gia chủ tứ đại gia tộc Đông Thành cũng đã có mặt. Kia không phải là người giàu nhất Giang Nam sao? Hàn Giai Lạc nói thật không sai chút nào. Ở đây tùy tiện kết giao với một người, cả nhà chúng ta nửa đời sau không phải lo lắng gì nữa. Mẹ, con không phải là những bình hoa di động đó. Con dựa vào thực lực của mình. Yến tiệc hôm nay, con muốn tất cả mọi người đều thấy Lâm Tuyết Khả con đã chấn hưng tập đoàn Lâm Thị như thế nào. Diệp Thanh, thằng nhóc này vậy mà cũng đến. Diệp Thanh, anh thật sự có mặt mũi đến đây hả? Anh không sợ anh đến rồi, ông đây sẽ khiến anh có đi không có về sao? Hôm nay là yến tiệc tái lập Long Đằng bảng. Các người có tư cách gì để nhận được thiệp mời? Tôi, tổng giám đốc tập đoàn Lâm Thị, và một tên lừa đảo giả mạo thần tôn như anh lại xuất hiện cùng một chỗ. Quả thật rất khó tin. Nhưng câu nói này lẽ ra phải là tôi hỏi anh mới đúng chứ. Hôm đó anh đã lừa chúng tôi xoay nhiêu trong chóng, còn tự xưng là thần tôn. Nếu không phải Long Đằng Điện tung tin nói thần tôn mất tích, đến bây giờ chúng tôi vẫn còn bị anh lừa gạt. Tuy các người muốn nghĩ thế nào thì nghĩ, nhưng mà tôi nhắc nhở cô, hôm nay tốt nhất đừng gây chuyện. Hậu quả các người không gánh nổi đâu. Muốn đi sao? Trừ khi anh quỳ xuống xin lỗi nhà họ Lâm chúng tôi, bắt ta xin lỗi hả? Các người cũng xứng sao? Nếu không phải hôm đó ta ra tay giúp đỡ, tập đoàn Lâm Thị đã sớm rơi vào tay người khác rồi. Cô, còn có nhà họ Lâm các người, anh đã sớm lưu lạc đầu đường xó chợ rồi. Các người có tư cách gì mà dám lớn tiếng trước mặt ta? Hay cho anh tên Diệp Thanh vong ơn bội nghĩa. Anh nhân lúc tập đoàn Lâm Thị niêm yết, giả mạo thần tôn đến đây gây rối. Anh lừa gạt tất cả các cổ đông, lấy danh tiếng của Tuyết Khả, đe dọa chúng tôi rút cổ phần công ty, rút 10 tỷ đưa cho anh. Anh tống tiền không thành công, tức giận vì xấu hổ đuổi theo chúng tôi đến đây. Anh có ý đồ thật độc ác. Đây không phải là con rể quý của nhà họ Hàn sao? Dáng vẻ con kiến, vẫn còn muốn lai cây. Nực cười. Tập đoàn Lâm Thị là dòng chảy thanh liêm trong giới thương nghiệp. Không ngờ tới bị một kẻ lừa đảo giang hồ hủy hoại trong chốc lát. Thật sự đáng tiếc. Nhà họ Lâm phẫn nộ như vậy, tôi cũng có thể hiểu được. Nhà họ Hàn ở Kinh Bắc từ khi nào lại nhúng tay vào chuyện của Trúc Thành vậy? Hàn gia chủ trước giờ không bước vào chốn danh lợi.
Không ngờ Hàn nhị gia cũng có hứng thú với loại trò lừa đảo này. Thảo nào Hàn gia chủ không bằng lòng đem sự vụ của Kinh Bắc giao cho ông. Anh cứ khoe khoang tài ăn nói của mình đi. Chuyện này ta Hàn gia Lạc nếu như đã biết, vậy thì ta phải nhúng tay vào. Nhanh chóng xin lỗi nhà họ Lâm, để tránh anh phải chịu một trận đòn roi. Nếu không thì hay là cứ cút về Kinh Bắc của ông, làm Hàn nhị gia bình lặng của ông đi. Chuyện của ta ông không thể cũng không xứng nhúng tay vào. Diệp Thanh, đây chính là người của nhà họ Hàn ở Kinh Bắc đó. Anh dám nói lời ngông cuồng sao? Ta vốn dĩ cho rằng các người chỉ là tham lam vô độ, bây giờ xem ra các người không chỉ xấu xa mà còn rất ngu xuẩn. Nói thêm một câu với các người, ta còn thấy ồn ào. Anh Lâm Tuyết Khả, nhà các người chỉ có cô là người bình thường. Sự thật của sự việc rốt cuộc là như thế nào? Trong lòng cô rõ nhất. Chị mau nói đi. Mạch sống của tập đoàn Lâm Thị nắm giữ trong tay chị mà. Con gái, bắt hắn xin lỗi. Nếu không thì nhà họ Lâm sẽ không còn ngày ngóc đầu lên được. Lâm Tuyết Khả, rốt cuộc là chuyện gì? Cô nói đi. Là hắn lừa gạt gia sản của tôi, hủy hoại công ty của tôi. Diệp Thanh, hôm nay anh phải cho tôi một lời giải thích. Nếu không thì tôi sẽ trước mặt Long Đằng Điện và các vị gia chủ cầu xin một sự công đạo. Lâm Tuyết Khả, cô không phải đã nói lời chính nghĩa, muốn dựa vào năng lực của bản thân đạt đến đỉnh cao thương nghiệp sao? Xem ra cô cũng không giống như bản thân cô đã nói, trong sạch không tì vết như vậy. Chẳng qua là rắn chuột cùng một ổ mà thôi. Đây đều là anh tự làm tự chịu. Vì nhà họ Lâm, anh phải trả giá. Thằng nhóc, cả đường nhị gia của anh đây. Đây chính là kết cục, lập tức sẽ cho anh biết mùi vị của sự tôn nghiêm bị trà đạp. Người đâu? Thằng nhóc này đầu gối quá cứng. Xin lỗi người ta, sao có thể đứng được chứ? Dừng tay. Làm trò gì vậy? Đây chính là cách đối nhân xử thế bên ngoài của chú sao? Anh cả vừa hay gặp mấy người quen, giúp đỡ kẻ yếu, nói vài lời công đạo. Đúng vậy, Hàn lão gia, cho dù Diệp Thanh là con rể của ông cũng không thể bao che cho hắn chứ. Hắn lừa gia sản nhà chúng tôi tận 10 tỷ. Hơn nữa còn giả mạo thần tôn, cáo mượn ngoại hùng. Những chuyện này mọi người đều biết. Nếu không phải Tử Vi Thiên Thần tung tin nói thần tôn thật sự là người khác, tung tích không rõ, thì tôi đã bị con rể của ông lừa rồi. Khoản chuyển khoản lớn như vậy, chỉ bằng vài lời nói của cậu là có thể xóa bỏ sao? Đừng nghe hắn dọa người. Hàn nhị gia đã nói, ông ta đã xử lý xong mọi việc rồi. Ban đầu đầu tư 10 tỷ cho tập đoàn Lâm Thị là do nhà họ Hàn chúng tôi lấy danh nghĩa của Diệp Thanh để đầu tư. Tôi có thể làm chứng cho Diệp Thanh. Nếu không tin, có thể để Long Đằng Điện điều tra xác minh. Không cần vậy đâu. Hàn lão gia đã làm chứng rồi thì không thể là giả được. Cũng không cần kinh động Long Đằng Điện nữa. Chỉ là hiểu lầm thôi, tất cả đều là hiểu lầm, đúng không chị? Đúng, là chúng tôi nhớ nhầm rồi. Không liên quan gì đến Diệp Thanh. Hàn lão gia không cần tức giận. Chỉ là chuyện nhỏ thôi, gia đình nhỏ bé, sử dụng thủ đoạn bẩn thỉu, khó mà làm nên việc lớn. Tôi đã nói từ lâu rồi, thủ đoạn này không cao minh, không thể làm tổn hại hắn chút nào. Chẳng qua chỉ là món khai vị thôi, làm giảm nhuệ khí của hắn. Chuyện tiếp theo không cần tôi phải dặn dò nữa chứ. Chư vị, tin rằng mọi người cũng đều biết mục đích của chuyến đi này, lập lại Long Đằng bảng sao? Đúng đó, Hàn lão gia. Nghe đồn ngài đã đi theo thần tôn nhiều năm. Tối nay thần tôn có đích thân chủ trì đại cục không? Ngài hãy cho chúng tôi biết một tiếng đi chứ. Sự ủy thác của thần tôn tôi nào dám gánh vác chứ. Hôm nay tôi cũng chỉ là mượn thế lực của Long Đằng Điện để tuyên bố một chuyện đại sự của nhà họ Hàn chúng tôi. Con gái Hàn Mộng Nhu cùng với Diệp Thanh tiên sinh tâm đầu ý hợp, chư vị làm chứng. Hôm nay lễ đính hôn chính thức bắt đầu. Được. Diệp Thanh này chẳng phải là con rể ở rể của nhà họ Lâm ở Trúc Thành chúng ta sao? Sao lại thành con rể của Hàn lão gia rồi? Sớm đã bị nhà họ Lâm đá ra ngoài rồi. Nếu tôi là nhà họ Hàn thì chuyện này còn ngại không dám công khai đâu. Đồ bỏ đi mà người khác không cần lại nhặt về, chẳng phải là trò cười sao? Không phải đâu.
Vở kịch còn chưa bắt đầu diễn mà. Chúng ta cứ việc xem. Tôi nói Hàn lão gia này, sao lại bảo vệ Diệp Thanh như vậy? Thì ra là muốn phơi bày chuyện xấu ra sao? Diệp Thanh, cảm giác câu dẫn được đại tiểu thư nhà họ Hàn. Không tệ chứ. Cầm miệng. Nhà họ Hàn của tôi là dòng dõi trong sạch nổi tiếng. Anh vu khống con rể nhà họ Hàn của chúng tôi, khiến mặt mũi của anh cả tôi biết đặt vào đâu. Vu khống gì chứ? Ở Trúc Thành ai mà không biết Diệp Thanh chuyên ăn bám. Chân trước bị nhà họ Lâm chúng tôi đuổi ra khỏi cửa, chân sau đã bỏ lên giường của đại tiểu thư nhà họ Hàn. Chó cậy thế chủ, còn dám trước mặt tất cả cổ đông chúng tôi tự xưng thần tôn. Tôi đã biết tại sao một tài xế ngoại tỉnh lại có thể kiêu ngạo đến vậy. Thì ra là làm con rể ở rể thành nghiện rồi. Tìm được chỗ dựa mới rồi. Đại tiểu thư nhà họ Hàn này có mắt nhìn kiểu gì vậy? Sao lại thích loại người này? Xem ra nhà họ Hàn này cũng không phải như trong truyền thuyết cương trực liêm khiết, một lòng hướng thiện đâu. Nếu không thì sao lại để loại người này sống trong nhà mình chứ? Đúng vậy. Anh có dám thề rằng những gì anh vừa nói đều là sự thật? Kẻ nào vi phạm thì con cháu sự nghiệp đều không còn, trời chu đất diệt không? Anh đừng hù dọa tôi. Có phải thật không? Mọi người đều thấy rõ. Anh đừng tưởng dựa vào thế lực nhà họ Hàn là có thể bay lên cành cao. Mọi người xem kìa, trước mặt bao nhiêu người thế này, hắn ta còn dám uy hiếp chúng tôi. Huống chi là sau lưng thì không biết thế nào nữa. Đúng vậy. Anh cả, anh không thay con rể quý của mình lấy lại công bằng sao? Tất cả những chuyện này là do chú lên kế hoạch sao? Chư vị, sự việc đã đến nước này, tôi Hàn Gia Lạc với tư cách là người nhà họ Hàn đành phải đứng ra gánh chịu hậu quả này. Chú hai, chuyện này có liên quan gì đến chú đâu. Mộng Nhu, ta biết cuộc hôn nhân này không phải là điều con mong muốn. Con chỉ là công cụ để người cha đáng sợ của con duy trì gia sản mà thôi. Gia Lạc, hôm nay là Long Đằng Yến, không phải nơi để chú làm can. Chính vì hôm nay muốn tái lập lại Long Đằng bảng, tôi mới muốn cho mọi người biết, cho thần tôn biết bộ mặt thật của anh. Chư vị, gia chủ nhà họ Hàn, Hàn Gia Trung, vì để củng cố gia sản, bất chấp luân thường đạo lý, tìm Diệp Thanh, kẻ vô dụng cặn bã này, chọn làm con rể. Bề ngoài là vì hạnh phúc của con gái ruột của hắn, thực chất là để che mắt thiên hạ, kiểm soát tốt hơn Diệp Thanh và con gái hắn. Hắn ta nhiều năm qua đã vơ vét tài sản, không chỉ nuốt chửng phần gia sản của tôi, bây giờ lại muốn dùng Diệp Thanh, kẻ vô dụng cặn bã này làm lá chắn, gia nhập thế lực mà hắn ta âm thầm bố trí, đem toàn bộ gia sản của nhà họ Hàn nắm gọn trong tay, muốn làm gì thì làm đó. Tìm một người con rể bất tài để tự tạo cho mình một hình tượng người chính trực ở tầng lớp thấp kém. Hàn lão gia này tâm cơ thật thâm độc. Ai cũng nói nhà họ Hàn một lòng làm từ thiện cho xã hội, cứu người, thật ra sau lưng lại đạo mạo giả dối. Tên khốn này, rốt cuộc chú muốn làm gì? Anh cả, đây không phải điều tôi mong muốn, nhưng những gì anh làm thật sự quá đáng rồi. Coi thường dân là kẻ ngốc, xoay họ như trong chóng, nhất định phải đưa con rối này lên nắm quyền. Đáng ra sớm phải chuẩn bị tốt cho việc sự thật bị phơi bày. Anh cả, anh dừng tay đi. Chú nói bậy bạ. Tôi và Diệp Thanh tự do yêu đương, không liên quan gì đến bố tôi cả. Bây giờ không phải là cô, một con bé danh con, có thể nói một lời là tránh được đâu. Anh cả, anh thật sự muốn cùng Diệp Thanh cấu kết với nhau sao? Vậy thì anh hãy giao vị trí gia chủ nhà họ Hàn ra đi. Danh tiếng nhà họ Hàn của tôi không cho phép anh bôi nhọ. Không cần làm phiền chú hai ép buộc cha tôi. Diệp Thanh là người con kiên quyết muốn gả, cùng lắm thì con tự nguyện từ bỏ họ Hàn. Thân phận đại tiểu thư nhà họ Hàn này con không cần nữa. Con biết mình đang nói gì không? Mộng Nhu, em thật sự vì tôi mà vứt bỏ tất cả những thứ này có đáng không? Em đương nhiên biết mình đang làm gì, nhưng lòng em hướng về điều đó, kiên định không lai chuyển. Diệp Thanh, anh có thể sẽ không bao giờ hiểu được sự xuất hiện của anh đối với em quan trọng đến nhường nào. Khi em còn nhỏ, từng gặp một người, kẻ thù bên ngoài đã rút lui, nhưng mối họa bên trong chưa được loại bỏ. Lão Hàn, sứ mệnh của chúng ta vẫn chưa hoàn thành. So với chiến trường đao kiếm, điều đáng sợ hơn là lòng người khó lường. Thần tôn thật sự muốn từ bỏ bản thân, hiến thân cho chúng sinh sao? Việc đời không chỉ cần vui vẻ là được, luôn có người phải làm quân tiên phong. Vì con người, vì tấm lòng, vì đạo nghĩa, vì thiên hạ.
Ta không thể lay chuyển. Thế lực đặc quyền phân chia giai cấp rõ ràng. Cũng chẳng mong gì hơn. Mọi nơi đều công chính, mọi nơi đều công bằng. Bốn bể tám phương, mọi người đều kính trọng ta, sùng bái ta có năng lực, khiến quyền quý phải khuất phục, khiến người tầng lớp thấp kém được đổi đời. Có nghĩa vụ làm cho thiên hạ thái bình, làm cho dân chúng không chịu khuất phục. Thân ở giữa quyền quý, cần lo lắng trong lòng, lẫn lộn trong chợ búa, nên ngẩng cao đầu. Tôn chỉ ban đầu khi ta thành lập Long Đằng Bảng chính là như vậy. Người hiểu ta nói lòng ta yêu sầu, người không hiểu ta nói ta cầu điều chi. Thì ra chúng ta từng gặp nhau. Mặc dù em không quen anh ấy, nhưng em nghĩ người đàn ông có thể sánh vai cùng em chắc là cần khí chất như vậy. Cho nên Diệp Thanh, hôm đó anh ở trong bữa tiệc của Tử Vi Thiên Thần, những gì anh đã làm đã khiến em tin rằng anh chính là người em đang tìm. Trên đời này không có người thứ hai. Cô gái ngốc nghếch, sao em lại ngốc như vậy? Sao anh nỡ lòng nào để em phải chịu tổn thương chứ? Có anh ở đây em sẽ không sợ. Hai người quen nhau thế nào? Anh dám nói ra không? Hay là hỏi Lâm tiểu thư, vợ cũ của Diệp Thanh xem sao? Bọn họ quen nhau trước khi tôi ly hôn. Không phải, cô nói bậy. Rõ ràng là anh ấy tình cờ cứu tôi, chúng tôi mới quen nhau. Thật sao? Quen nhau ở khách sạn đúng không? Đó là vì tôi lại là kẻ thứ ba chen chân vào. Diệp Thanh này cũng không biết có gì tốt đẹp mà khiến đại tiểu thư nhà họ Hàn làm ra chuyện vô liêm sỉ như vậy. Vì anh ta còn muốn đi theo anh ta. Tôi và Diệp Thanh chưa từng làm bất cứ điều gì có lỗi với cô. Tôi là sau khi cô ly hôn mới bắt đầu theo đuổi anh ấy. Vậy cô nói cho tôi biết, đây là cái gì? Bằng chứng thép. Cô ấy sao lại như vậy? Bằng chứng rành rồi. Lâm Tuyết Khả, là tôi thay lòng đổi dạ, hay là cô chia nghèo ham giàu, bàn bạc với Lý Bằng để bỏ rơi tôi? Cô tự mình hiểu rõ trong lòng. Cô nghĩ dùng thủ đoạn này là có thể uy hiếp tôi sao? Tôi nói cho cô biết, cô và cả nhà họ Lâm của cô và cả ông nữa đều không đủ tư cách. Chị Diệp Thanh đối xử với chị như vậy, chuyện này còn phải giấu giúp anh ta bao lâu nữa? Không thể để ba của chúng ta mất mạng một cách không rõ ràng như vậy chứ. Diệp Thanh, anh lừa dối tình cảm của tôi, có lỗi với tôi thì không sao, nhưng thù lấy mạng cha tôi không thể không báo. Quý vị, tôi muốn tố cáo Diệp Thanh vì muốn chiếm đoạt gia sản, đã mưu hại cha tôi. Diệp Thanh, 2 năm trước anh đã đưa cha tôi vào bệnh viện. Cha tôi đã qua đời vì không thể cứu chữa. Lúc đó gia đình tôi đều chìm trong đau buồn, không nhận ra những chi tiết bên trong. Sau này anh mang theo thỏa thuận cổ phần gây rối đại hội cổ đông, chúng tôi mới có thể truy cứu tại sao cha tôi lại mất mạng vì bị đánh hội đồng. Tại sao sau đó lại không tìm thấy thủ phạm? Tại sao cha tôi lại giao cổ phần Lâm thị, thành quả nửa đời vất vả của ông, cho một người lạ? Chỉ có một câu trả lời: chính anh đã sát hại cha tôi. Anh chính là hung thủ. Không thể nào. Cô chắc chắn đã hiểu lầm anh ấy rồi. Diệp Thanh không phải người như vậy. Mộng Nhu, ba cháu và Diệp Thanh đã cùng nhau đẩy cháu vào chuyện này, chỉ là để chiếm đoạt gia sản, chắc chắn vào tay hắn. Không thể nào. Diệp Thanh, anh mau nói với họ đi, đây không phải do anh làm. Sự ra đi của Lâm lão gia thật sự có liên quan đến tôi, kẻ sát nhân. Xem ra Hàn lão gia, ông ta đã sớm biết chuyện này, còn cố ý che giấu, không biết có ý đồ gì. Mộng Nhu, chuyện này ta quả thật là hôm qua mới biết. Đồ vô liêm sỉ, lấy mạng ba tôi còn không biết xấu hổ, ở trong nhà chúng tôi để chúng tôi nuôi anh 2 năm. Đồ khốn nạn. Cháu gái của ta, ba cháu và Diệp Thanh đều đã tự miệng thừa nhận rồi, cháu còn không biết quay đầu lại. Chẳng lẽ còn muốn bao che một kẻ sát nhân sao? Không thể nào. Diệp Thanh không phải người như vậy. Cho dù sự ra đi của Lâm lão gia có liên quan đến anh ấy nhất định có nỗi khổ tâm. Diệp Thanh, tôi nhất định sẽ khiến anh phải trả giá. Tử Vi Thiên Thần đến, Hà Thần Sứ đến. Dám bất kính với Diệp tiên sinh, chán sống sao?
Diệp tiên sinh bị kinh động, chúng tôi đến muộn rồi. Diệp tiên sinh, tin tức chủ của Long Đằng Điện không rõ tung tích, là thuộc hạ tự ý làm chủ, xin tiên sinh thứ tội. Người cũng là vì đại cục mà suy nghĩ, không cần nói nhiều. Hai vị thần sứ đã đến. Vậy thì đêm nay thần tôn cũng sẽ xuất hiện sao? Đây là chuyện ngươi nên hỏi sao? Diệp tiên sinh, mời. Thần sứ dừng bước. Diệp Thanh, tôi không quan tâm anh đã dựa vào bao nhiêu chỗ dựa. Chuyện của cha tôi, anh phải cho tôi một lời giải thích. Lâm Tuyết Khả, ngươi có biết ngươi làm như vậy sẽ có hậu quả gì không? Ta không quan tâm có hậu quả gì. Ta nhất định phải vì cha ta, vì nhà họ Lâm mà đòi lại công bằng. Ta có lỗi với cha ngươi, không phải vì ta đã lấy mạng ông ấy, mà là vì cha ngươi đã bỏ mạng để cứu ta. Chuyện này ta đã sớm nói với ngươi rồi. Vậy tại sao kẻ gây án vẫn luôn không tìm thấy? Loại phản đồ đó đã sớm bị Long Đằng bảng của chúng ta xử lý sạch sẽ rồi. Các ngươi đương nhiên không biết. Lừa ai chứ? Anh ta là một tài xế lái xe, còn có thể khiến người ta truy sát sao? Tôi thấy anh ta là làm chuyện xấu, đã có tiền án từ lâu rồi. Tử Vi Thiên Thần, thằng nhóc này mang trên mình mạng người, còn liên kết với anh cả tôi, lừa gạt mọi người. Mọi người ở đây đều có thể làm chứng. Ngài nhất định phải vì nhà họ Lâm, vì nhà họ Hàn chúng tôi mà làm chủ. Đồ khốn nạn, ngươi cũng xứng tự xưng là người nhà họ Hàn sao? Ngươi có biết Diệp tiên sinh vừa bị các ngươi vu khống, thân phận cao quý đến nhường nào không? Ngài chắc chắn đã thông đồng với anh cả của ta rồi. Ta muốn gặp thần tôn. Thần tôn đến rồi, chắc chắn sẽ đòi lại công bằng cho ta. Nhà họ Hàn có một con sâu mọt như ngươi, để đến bây giờ thật sự không phải là thượng sách. Ta vốn dĩ không muốn so đo với ngươi, ngươi lại dám nảy sinh ý đồ với Mộng Nhu, vậy chính là chán sống. Lão Hàn, ngươi không ra tay được, vậy thì giao cho Long Đằng Điện đi. Thằng nhóc thối, anh tưởng dựa vào Hàn gia Trung anh có thể cưỡi lên đầu tôi sao? Anh ngoài cái tội lấy mạng người ra, còn có tội danh giả mạo thần tôn nữa đấy. Bọn vô dụng này không dám động đến anh. Hôm nay tôi sẽ thay thần tôn xử lý anh. Thần tôn đến rồi, chắc chắn sẽ ghi nhận công lớn của tôi, tính tôi một phần. Thù lấy mạng cha là chuyện nhỏ, giả mạo thần tôn tôi không thể nhịn được. Xem ra hôm nay thần tôn nhất định sẽ hiện thân ở đây. Công lao nhỏ này không thể để nhà họ Hàn một mình cướp mất. Tính cả nhà họ Hồ, gia tộc đứng đầu Đông Thành của tôi, người giàu nhất Giang Nam, cũng ủng hộ tiêu diệt thằng nhóc này. Thần tôn ở trên, bọn ta há có thể dung túng tên khốn kiếp này kiêu ngạo sao? Diệp Thanh, lát nữa nếu không ổn thì anh đi trước đi, em sẽ không để bọn họ động đến một ngón tay của anh đâu. Tiên sinh, là do Hàn gia chúng ta quản giáo vô lực, không cần phải kiêng rẻ ta nữa. Kẻ phản bội nhà họ Hàn của ta tùy ngài xử lý. Cha nói gì vậy? Mau đưa Diệp Thanh đi trước đi. Được thôi, các người đều muốn thần tôn hiện thân, đẩy ta vào đường cùng đúng không? Ta sẽ thỏa mãn các ngươi. Diệp Thanh, yên tâm, trước đây anh là để bảo vệ em mới giấu em, bây giờ là lúc để nói cho em biết rồi. Ta Diệp Thanh chính là thần tôn của Long Đằng Điện này. Thằng nhóc này còn muốn diễn lại một lần nữa để lừa gạt qua cửa sao? Mau cút đi. Chiêu này của anh bọn tôi đã thấy qua rồi, không còn tác dụng nữa đâu. Chư vị đang ngồi đây có lẽ không biết, Diệp Thanh này cách đây một thời gian đã đến tập đoàn Lâm Thị của bọn ta gây rối. Lúc đó đã lừa gạt bọn ta, nói rằng hắn là thần tôn cao cao tại thượng của Long Đằng Điện, còn bắt bọn ta phải hành lễ với hắn nữa chứ. Vốn dĩ có Tử Vi Thiên Thần bị anh lừa gạt bảo vệ anh vẫn còn một mạng. Bây giờ anh lại giả mạo thần tôn, chẳng phải là tự tìm đường cùng sao? Thiên thần, thần sứ, bất kể Diệp Thanh khoe khoang thế nào, chúng ta đều đừng tin. Bây giờ chúng ta hãy bắt hắn lại, bằng không thần tôn đến nơi thấy trò cười như thế này nhất định sẽ nổi trận lôi đình. Chúng ta không gánh nổi đâu. Còn có lão già này nữa, Diệp Thanh dám giả mạo thần tôn, chắc chắn là do Hàn gia Trung xúi giục. Diệp Thanh tội nghiệp đến mức này. Còn về Hàn gia Trung này, tôi nghĩ nên tịch thu tài sản, đày vào luyện ngục, khiến hắn vĩnh viễn không thấy ánh mặt trời. Đây là hình phạt tốt nhất dành cho hắn. Nhưng ngài không cần lo lắng, nhà họ Hàn của tôi vẫn sẵn lòng phục vụ ngài. Nhà họ Hàn chúng tôi sẽ do tôi, Hàn Gia Lạc, tiếp quản. Đối với Long Đằng Điện vẫn vô cùng kính trọng.
Sau này, bất kể cần tiền hay cần người, tôi đều có thể làm được. Sau này thì, tôi, Hàn Gia Lạc, chính là chó của Long Đằng Điện. Vậy e rằng phải hỏi ý thần tôn rồi. Đương nhiên, chỉ là không biết thần tôn hiện đang ở đâu. Tôi sẽ đích thân bẩm báo với ngài ấy, xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Được rồi, Tử Vi, thông báo Long Đằng Điện, bản tôn đã quy vị. Mọi việc đã sẵn sàng. Thuộc hạ bái kiến thần tôn, cung nghênh thần tôn trở về. Cái gì? Thiên thần, ngài nhầm rồi phải không? Bố, họ nói Diệp Thanh là Hàn Gia Trung, cung nghênh thần tôn trở về. Không thể nào. Chuyện gì vậy? Nếu Diệp Thanh diễn một mình, làm sao hắn có thể thực sự khiến thần sứ cùng quỳ lại hắn chứ? Không lẽ thật sự là... Lão già khốn nạn, ông lừa tôi phải không? Tìm một kẻ vô dụng giả mạo thần tôn, dẫn dắt mọi người giả vờ quỳ lạy, là có thể lừa được tôi sao? Không đời nào. Thần tôn biến mất 2 năm, một khi xuất hiện, nhất định sẽ gây chấn động. Không đúng. Hoặc là thần tôn đã mất mạng. Hắn là con rối các người tìm đến. Hàn Gia Lạc, nghĩ đến huyết mạch tương liên giữa chúng ta, ta đã cho ngươi cơ hội. Thần tôn ở đây, ngươi còn dám bất kính? Chẳng lẽ còn muốn liên lụy nhà họ Hàn cùng chôn theo ngươi sao? Chôn theo tôi hả? Chỉ với hắn sao? Đến đây đi. Tôi sẽ không sợ một thần tôn giả mạo đâu. Không sợ sao? Trên đời này chưa từng có ai dám nói với Long Đằng Quân của ta 2 chữ không sợ. Long Đằng Quân sao? Long Đằng Quân đến. Long Đằng Quân đã vào vị trí, cung nghênh thần tôn trở về. Bản tôn biến mất 2 năm, mong muốn tái lập Long Đằng. Hôm nay triệu tập các ngươi, tất cả hãy nghe lệnh ta, chủ của Long Đằng Điện. Quý vị, thuộc hạ xin nghe theo thần lệnh. Long Đằng Quân ẩn mình trong thế gian, chỉ nghe lời một mình thần tôn. Chẳng lẽ Diệp Thanh này thật sự là thần tôn đã biến mất bấy lâu? Thần tôn ở trên. Bái kiến thần tôn. Chúng thần bái kiến thần tôn. Con gái, tôi nói hắn là thần tôn thật sự mà. Giờ phải làm sao đây? Xong rồi, tất cả xong rồi. Thần tôn ở trên cao, tham kiến thần tôn. Thần tôn tha mạng. Trên đời này, người được Long Đằng Quân bảo hộ bái ta, ta nhận được. Duy chỉ có ngươi, kẻ đứng thứ 2 của nhà họ Hàn, danh tiếng vang dội khắp 4 phương, một tay che trời. Nhận sự bái lại của ngươi, ta thật sự hổ thẹn mà. Thần tôn đại nhân nói đùa rồi. Ta là cái thá gì chứ? Ngay cả chó hoang bên đường, chuột cống, ta còn không bằng. Ta bái ngài là điều hiển nhiên, ta liếm giày cho ngài cũng là điều hiển nhiên. Chư vị đều là những gia tộc có danh tiếng. Hôm nay vì được đề cử vào Long Đằng bảng mà tề tựu tại đây, dốc hết sức lực của cả gia tộc mới có thể nhận được một tấm thiệp mời. Trong tình cảnh long trọng như vậy, là ta đã làm mất mặt mọi người. Ta không nên làm vậy mà. Thần tôn đại nhân nói đúng. Từng tên khốn giả nhân giả nghĩa này, từng tên đạo mạo nghiêm trang, sau lưng đều dùng tài nguyên của Long Đằng Điện, cố gắng kiếm tiền đấy. Thần tôn không thể tha cho bọn chúng đâu. Long Đằng Quân nghe lệnh, giam giữ Hàn Gia Lạc. Thần tôn đại nhân, ta có mắt như mù, không nhìn rõ thân phận của ngài. Ta làm chó, làm nô bộc cho ngài đều được. Thần tôn đại nhân tha mạng. Thần tôn đại nhân, điều tra tài sản, phế bỏ 2 chân, giam vào luyện ngục đi. Thần tôn đại nhân, đừng mà. Thần tôn đại nhân, anh cả, cứu em. Anh cả, anh cả. Tất cả gia chủ có mặt hôm nay, ta chuẩn bị cho mọi người một phần hậu lễ. Hà Hải Binh, nhà họ Hồ ở Đông Thành đâu? Ta ở đây, thần tôn đại nhân.
nhà họ Hồ chúng ta trong việc khai thác khoáng sản đã có nhiều thành tựu lớn. Ngài có thể chọn ta vào Long Đằng bảng là vinh hạnh của nhà họ Hồ chúng tôi. Ngươi nghĩ bản tôn sẽ đề cử ngươi vào Long Đằng bảng sao? Dựa vào việc nhà họ Hồ ngươi cướp đoạt đất đai và coi thường mạng người sao? Thần tôn tha mạng, ta biết lỗi rồi. Sau này ta sẽ không dám nữa. Tịch thu toàn bộ tài sản, khiến nhà họ Hồ biến mất khỏi đại lục. Nhà họ Trần ở Bân Thành, nhà họ Lưu ở Kinh Bắc, tập đoàn Điền Thị, tất cả nghe lạnh. Bọn ngươi một đời gây hại dân sinh, coi thường bách tính. Long Đằng bảng trừ bỏ những gia tộc tàn hại bách tính, trách nhiệm không thể chối từ, tịch thu toàn bộ tài sản vì những tội ác mà các ngươi đã gây ra. Hãy sám hối cả đời. Thần tôn tha mạng, ta sẽ không dám nữa. Chị, tiếp theo sẽ không đến lượt chúng ta chứ? Con gái mẹ không muốn mất mạng đâu, con mau cứu chúng ta đi. Chị, em xin lỗi. Anh đừng lấy mạng con trai tôi, đừng lấy mạng con trai ta. Nể tình chúng ta đều là người một nhà, anh tha cho chúng tôi đi, đừng lấy mạng chúng tôi mà. Anh rể, chúng ta là người một nhà mà. Người một nhà cãi nhau đều là hiểu lầm thôi. Anh rể, em xin lại anh, em đứng dậy cho chị. Muốn lấy mạng muốn lóc xương, tùy anh ta. Anh ta giấu giếm thân phận 2 năm, chẳng phải là để vào lúc này sỉ nhục chúng ta và dẫm đạp chúng ta dưới chân sao? Em đứng dậy cho chị, không được quỳ. Thần tôn, để tôi xử lý. Ngay từ đầu tôi đã nói với cô rồi, tôi không hại Lâm lão gia. Cô không tin. Sau này tôi nói với cô, tôi đã ở nhà họ Lâm 2 năm, huy động mọi sức lực để đưa cô lên đỉnh cao thương trường. Cô không tin. Tôi thậm chí còn tiết lộ với cô thân phận thật sự của tôi là thần tôn của Long Đằng Điện. Cô vẫn không tin. Vậy tại sao ngay từ đầu anh lại lừa dối tôi? Đây đều là lỗi của anh. Anh cứ trách tôi không tin anh, oán trách anh, sỉ nhục anh. Đây đều là anh tự làm tự chịu. Một tài xế lái xe làm sao có thể được tôn trọng? Trong xã hội thượng lưu, chỉ biết nâng cao dìm thấp này, thân phận quyết định địa vị cao thấp. Anh cố tình giấu giếm thân phận để mắng chửi thì không thể trách người khác được. Tài xế lái xe thì đáng bị những kẻ tự xưng là người trên người như các cô dẫm đạp dưới chân sao? Lâm Tuyết Khả, tôi vốn tưởng rằng cô bản tính thuần lương, khác với những người đó. Chính sự tham lam của cô và sự tự phụ đã hủy hoại cô. Tôi thực sự hối hận. Khi xưa đã đồng ý với Lâm lão gia giúp cô 2 năm, chính tay tôi đã đẩy cô vào con đường tội lỗi. Nếu ngay từ đầu anh nói cho em biết anh là thần tôn, thì chúng ta vốn dĩ có thể rất hạnh phúc. Mẹ em và em trai em sẽ kính trọng anh hơn. Lý bằng gì đó, thiếu gia gì đó, em cũng có thể không quan tâm đến họ. Chúng ta sẽ không ly hôn, sẽ không đến bước đường này. Lâm tiểu thư, tại sao anh ta là thần tôn thì 2 người mới hạnh phúc? Cô rốt cuộc yêu Diệp Thanh hay là một thân phận cao quý? Nhưng Diệp Thanh anh ấy yêu tôi. Nếu không thì tại sao anh ấy lại hết lần này đến lần khác cứu tôi, còn cả tập đoàn Lâm Thị nữa? Anh ta ở bên cô là để chọc tức tôi. Tôi đã chăm bề nhẫn nhịn cô, ra tay giúp đỡ, đều là xuất phát từ sự dai dứt của tôi đối với Lâm lão gia. Tôi thường nghĩ nếu ông ấy còn sống, nhất định sẽ không đành lòng nhìn cô bị bắt nạt, bị người khác lừa gạt. Bây giờ tôi hối hận rồi. Có lẽ cô nhận được bài học mới có thể trưởng thành. Còn tôi cũng không nên vì báo ơn mà bỏ qua tình cảm của mình. Là Mộng Nhu đã đưa tôi thoát khỏi ngõ cụt. Tuyết Khả, cô nên trưởng thành rồi. Mộng Nhu sẽ ở bên cạnh tôi khi không ai tin tưởng tôi. Đứng trước mặt tôi cũng sẽ ở bên khi cô ấy sợ bóng tối. Nắm tay cô ấy khi cô ấy cần một cái ôm. Đứng bên cạnh cô ấy. Chúng tôi sẽ cùng nhau vượt qua mọi khó khăn, tuyệt đối không lùi bước. Tôi không chấp nhận. Anh đã hứa với cha tôi anh sẽ bảo vệ tôi, bảo vệ nhà họ Lâm. Anh không thể thất hứa. Nếu không, cha tôi dưới suối vàng mà biết, ông ấy sẽ không thể ăn nhỉ. Mộng Nhu anh. Diệp Thanh, ai cũng sẽ mắc lỗi. Còn lỗi của tôi là vì anh đã che giấu trước. Những điều đó của tôi đều là hành động vô ý của tôi. Anh có thể tha thứ cho những kẻ quyền quý đầy rẫy tội ác. Tại sao lại không thể cho tôi một cơ hội chứ?
Trước đây là tôi quá ngốc nghếch, quá kiêu ngạo, không muốn thành thật, đối mặt với nội tâm của mình. Anh hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa, quay về bên tôi, được không? Cầu xin anh đó. Diệp Thanh, nếu anh thật sự cắt đứt quan hệ với nhà họ Lâm thì anh sẽ không còn là người mà tôi yêu nữa. Tôi không muốn anh phải chọn lựa giữa lương tâm và tôi. Diệp Thanh, lần này tôi không thể giúp anh, nhưng dù anh chọn thế nào, tôi cũng sẽ ủng hộ anh. Xin lỗi, Tuyết Khả. 2 năm trước là cách báo ơn sai lầm của tôi. Đã làm lỡ dở cô lâu như vậy, tôi cũng luôn không dám đối mặt với nội tâm của mình. Cô xứng đáng có một người đàn ông tốt để yêu thương và che chở, nhưng chúng ta không hợp nhau. Cho dù tôi vì ân tình của Lâm lão gia ở lại bên cô, thì trong lòng tôi cũng sẽ chứa đựng hình bóng người khác. Chúng ta chẳng qua chỉ là cố gắng gượng ép lẫn nhau mà thôi. Nếu tôi sớm biết anh là thần tôn, chúng ta nhất định sẽ không đến nông nỗi này. Lâm tiểu thư yêu một người nên không liên quan đến thân phận của người đó, không liên quan đến quyền thế, không liên quan đến tiền tài. Tôi yêu Diệp Thanh chỉ vì con người anh ấy. Anh ấy là tài xế thì tôi sẽ thúc giục anh ấy làm việc chăm chỉ, sớm đạt được thành tựu. Anh ấy là thần tôn thì tôi sẽ tự thúc giục bản thân sớm có thể tự lập, đứng sánh vai cùng anh ấy. Lâm tiểu thư, tình yêu của cô như vậy quá mệt mỏi rồi, chi bằng hãy buông tay đi. Tuyết Khả, tôi không phải là một người quá tốt, phiêu bạt khắp nơi, nhiệt huyết khó nguội lạnh. Sau 2 năm vào nhà họ Lâm, tôi cứ ngỡ đây chính là ý nghĩa của việc lập gia đình, cho đến khi Mộng Nhu xuất hiện. Cô ấy đã nhiệt tình và bồng bột tiếp cận tôi. Khi tôi do dự cả ngàn lần, vạn lần, cô ấy vẫn luôn nghĩ đến tôi, chọn tôi. Tôi chưa bao giờ được ai yêu như vậy, không liên quan đến thân phận hay thành bại. Cho dù tôi chẳng làm nên trò trống gì, cô ấy cũng sẽ luôn ở bên tôi. Tuyết Khả, lần này tôi không thể buông tay nữa. Tôi muốn biết mình đã thua ở đâu. Tập đoàn Lâm Thị vốn dĩ có thể trở thành một doanh nghiệp có lương tâm vì bách tính, nhưng nhà họ Lâm không ai giỏi kinh doanh. Lâu dài như vậy chỉ tự chuốc lấy hậu quả. Hà Hải Bình, hãy thu tập đoàn Lâm Thị vào Long Đằng Điện. Sau này do thần sứ được Long Đằng Điện chọn ra tiếp quản. Vâng. Không được, không có tập đoàn Lâm Thị, mẹ và em trai con sống sao đây? Tuyết Khả, con mau cầu xin Diệp Thanh đi. Tập đoàn Lâm Thị là của chúng ta. Không có tập đoàn Lâm Thị, em trai con không thể lấy vợ được đâu. Không được. Đến bây giờ mẹ vẫn còn nghĩ đến đứa con trai bảo bối của mẹ sao? Con chỉ là công cụ để mẹ đạt được vinh hoa phú quý mà thôi. Mẹ muốn thì tự đi mà cầu xin hắn ta. Từ bây giờ, Lâm Tuyết Khả tôi từ bỏ tập đoàn Lâm Thị. Hàn Mộng Nhu, đừng tưởng tôi sẽ dễ dàng nhường Diệp Thanh cho cô như vậy. Chỉ cần 2 người chưa kết hôn 1 ngày, tôi vẫn còn cơ hội. Tuyết Khả, chị Lâm tiểu thư, cứ để cô ấy đi đi. Chúng ta không thể giúp cô ấy cả đời được. Chư vị nghe lệnh. Các ngươi đều là những dũng sĩ đã theo ta từ trận chiến Tây Giang, là những trung thần chiến đấu đẫm máu, xông pha không màng thân mình. Ta Diệp Thanh triệu tập chư vị là muốn hỏi một câu: có bằng lòng theo ta chiến đấu thêm một lần nữa không? Nhưng mà kẻ địch lần này không phải là ngoại tộc với đao kiếm sắc bén, cũng không phải là chiến tranh khốc liệt, binh đao vô tình, mà là để các ngươi vung vũ khí về phía những kẻ tàn hại bách tính, khiến họ phải sống trong cảnh lầm than. Những quan lại quyền quý cấp cao, chư vị có tự tin không? Tướng sĩ quân ta thì bỏ mạng không màng sống, thề nguyện đi theo thần tôn. Hôm nay Long Đằng bảng mở ra, ta không phải để lập lại, mà là để giải tán. Quá nhiều ví dụ về việc bị lợi ích thúc đẩy mà đi vào con đường sai trái. Mỗi một ví dụ đều lấy sự an cư lạc nghiệp của bách tính làm tiền cược. Long Đằng bảng hôm nay
chính là sổ điểm danh của Diêm Vương Điện. Từng nét rõ ràng. Không trừ tận gốc. Thề không quay về. Không trừ tận gốc. Thề không quay về. Hèn chi ban ngày anh nói có bất ngờ dành cho em. Thần Tôn đại nhân quả nhiên là thâm tàng bất lộ. Đây không phải ý của ta. Là Diệp Thanh dặn giấu con đó. Không phải tại con nhóc thối tha nhà con sao? Lỡ lời nói ra, làm hỏng kế hoạch của chúng ta. Mọi người đều biết cả, mà lại giấu con. Là Tử Vi. Là cô ấy bảo tôi giấu em. Thực ra, bất ngờ mà Thần Tôn đại nhân nói không phải cái này. Không phải cái này sao? Rốt cuộc mọi người còn bao nhiêu chuyện giấu em nữa? Anh biết, em trách anh đã giấu em. Nhưng mà, anh nhớ em từng nói em thích là anh ở tầng lớp thấp kém, vẫn kiên cường bất khuất. Chẳng liên quan gì đến thần tôn hay thiên thần gì cả. Anh không muốn tình cảm của chúng ta vì những điều này mà thay đổi. Nhưng mà, bây giờ anh hối hận rồi. Là anh đã đánh giá thấp tình yêu của em. Anh không biết phải yêu em thế nào. Nếu em bằng lòng, có thể dạy anh không? Học phí của đại tiểu thư nhà họ Hàn, em, rất đắt đấy. Tiền thì anh trả nổi. Mọi thứ của anh đều là của em.